Xuyên không Trung Hoa kính chào quý vị. Ta tên là Tô Văn, nay phụng chỉ tiến cung. Một gã thư sinh như ngươi đến dự hội tỷ võ kén rễ làm chi? Công chúa điện hạ giá đáo. Quả là nhan sắc tựa thiên tiên. Công chúa tới rồi, đẹp tựa tranh vẽ, chẳng khác chi tiên nữ hạ phàm. Hình dao, đây đều là những bậc võ trạng nguyên các tỉnh. Võ trạng nguyên ư? Than ôi, nếu chẳng phải vì lũ giặc Bắc Nhung cậy 10 vạn thiết kỵ tràn xuống phương Nam ép buộc công chúa hòa thân, tướng phụ cũng không đến nổi. Dùng hạ sách này, tướng phụ chớ nên tự trách. Kể từ khi phụ hoàng lâm bệnh, tướng phụ vẫn luôn xem Hinh Giao như con ruột mà đối đãi. Chư vị võ trạng nguyên tại đây, ai có thể đoạt được chiếc chuông nơi eo ta, người đó sẽ trở thành phò mã của đại càn ta. Nghe rõ chưa? Nghe rõ chưa? Phải tranh giành cho bằng được tình thế ra sao. Dẫu có hy sinh tính mạng cũng cam. Việc này e rằng bất ổn. Tướng phụ, thái tử Bắc Nhung kia võ công đã đạt bát phẩm. Nếu như bọn họ ngay cả ta cũng không địch nổi, về sau này làm sao có thể chống lại Bắc Nhung đây? Các ngươi cùng lên đi. Đừng đẩy ta, để ta trước. Ở kia, mau đoạt lấy. Thân phụng mệnh nhậm chức, chẳng phải tranh phò mã. Đừng đánh ta, ta xin hàng. Chẳng ngờ võ lực mạnh nhất đại càn cũng chỉ đến thế, chẳng ai đáng tin cậy. Có kẻ tập kích. Dám dùng thủ đoạn đê hèn như vậy, trạng nguyên công danh của ngươi bị tước bỏ. Thần sai rồi. Công chúa, Linh Đan. Ngươi tên gì? Võ đạo mấy phẩm? Bẩm công chúa, tại hạ chưa từng tập võ. Chính là văn trạng nguyên Tô Văn khoa thi này. Văn trạng nguyên đến góp vui chi vậy? Mau giao chuông ra đây. Thôi vậy, dù sao cũng chẳng trông mong gì. Kẻ có thể đối phó Bắc Nhung, chọn ai cũng như nhau. Hả? Hình Giao. Tướng phụ, tứ mã nan truy. Nếu hắn đã đoạt được chuông, vậy hắn chính là phò mã của đại càn ta. Công chúa, tại hạ xin cáo lui đến Tàng Thư Các, nhậm chức thư lang tại Tàng Thư Các. Sao thế? Thành phò mã chẳng phải tốt hơn làm thư lang sao? Đưa hắn vào cung. Đêm nay cử hành hôn lễ. Gãy. Công chúa, tướng gia, hãy giết tên thư sinh này. Nhưng công chúa vừa sắc phong, hắn làm phò mã ắt phải là người của bản tướng. Vâng. Mẫu hậu, hài nhi sắp xuất giá, người nơi chính suối, có thể an lòng rồi. Kiều tướng quân, hạ thần nguyện phò tá Hinh Giao, tìm kiếm kiếm tiên, chống lại Bắc Nhung. Ai da, công chúa, không hay rồi. Trong cung đột nhiên xuất hiện một toán sát thủ, đang xông thẳng đến tẩm cung. Phò mã, mệt quá, binh sai đại ca, cho ta nghỉ một lát. Các văn nhân các ngươi quả là yếu ớt. Các ngươi đừng lại gần. Thư sinh này e là đã sợ ngây người rồi. Cầm một chiếc bút lông, ngươi định làm gì? Chẳng lẽ bút lông lại có thể đoạt mạng người? Ai bảo bút lông không thể giết người? Vừa rồi đã xảy ra chuyện gì? Tên thư sinh kia, nộp mạng đi. Võ đạo của hắn ít nhất cũng đạt tới cửu phẩm. Chúng ta không phải đối thủ. Mau rút lui. Ta đã cho phép các ngươi rời đi sao? Tàn ảnh thân pháp, chẳng lẽ ngươi là... Ân công, nếu không nhờ ngài năm xưa cứu mạng, kiếm tiên đã sớm tan biến khỏi nhân gian này rồi. Hôm nay ta nhập cung để báo thù cho người. Ân công trấn giữ biên cương đại càn 14 năm, chặn đứng thiết kỵ Bắc Nhung ngoài cửa ải, cuối cùng lại bị gian thần bán đứng, bị hắc sát quân Bắc Nhung dây hãm ám sát. Tàng Thư Các này 3 ngày sau sẽ trùng tu. Ta phải trong thời gian này
Tìm ra kẻ đã bán đứng ân công. Rốt cuộc là ai? Tô Văn. Ngươi không sao chứ? Khiến Tô Mỗ một phen hú vía. Chẳng hề bị thương. Sao ngươi lại run rẩy thế kia? Từ nay chớ có tự ý chạy loạn trong cung. Ngươi có biết chưa? Theo ta đi. Phong hầu vô ngân. Đây chính là cảnh giới chỉ bậc cửu phẩm trở lên mới đạt tới được. Xem ra Tô Văn này không hề đơn giản. Phải tìm cơ hội thử tài hắn một phen. Các ngươi lui xuống cả đi. Tuân lệnh. Công chúa điện hạ. Ngươi định làm gì vậy? Công chúa điện hạ, nếu người muốn, tại hạ đành phải tuân theo. Chỉ là xin đừng dùng những vật ấy, được không? Tại hạ sợ đau. Đừng nói lời vô ích, mau cởi y phục. Đại ân đại nghĩa của ân công là trọng. Ta đành phải thỏa mãn yêu cầu của công chúa. Ngươi làm gì vậy? Động phòng, chẳng phải cởi y phục trước sao? Chỉ một thư sinh yếu ớt như ngươi cũng xứng động phòng với ta sao? Trước tại hạ từng hành nghề chở cám cho chim, nên cũng biết những vật dụng trên bàn là dùng trong động phòng. Đây là thứ ta dùng để răn đe ngươi. Luyện võ chẳng phải động phòng. Vì sao các nam nhân các ngươi đều vô dụng đến vậy? Chẳng lẽ chỉ những anh hùng như Kiếm Tiên mới xứng danh nam nhi? Kiếm Tiên không chỉ võ công cửu phẩm trở lên, mà còn anh dũng khôi ngô. Đặc biệt chiêu thức nhất kiếm sương hàng thập tứ châu, càng khiến thiên hạ chưa từng gặp địch thủ. Công chúa điện hạ lại ngưỡng mộ Kiếm Tiên đến vậy. Thế nhưng Kiếm Tiên chẳng phải như điện hạ tưởng tượng, lực lượng khôi ngô đâu. Không được phép phỉ báng Kiếm Tiên. Kiếm Tiên là bậc trượng phu có thể một kiếm chống lại 10 vạn thiết kỵ Bắc Nhung. Ngươi chỉ là một thư sinh yếu ớt, hoàn toàn không xứng đáng bình phẩm về người ấy. Công chúa điện hạ được Kiếm Tiên tán thưởng như vậy, tại hạ nhất định sẽ cố gắng. Ngươi muốn cùng ta động phòng cũng chẳng phải không được. Chỉ cần ngươi có thể đánh bại Bắc Nhung Dương Tử Cừu Đột, ta liền có thể cùng ngươi động phòng một lần. Công chúa điện hạ, chuyện động phòng chẳng phải trò đùa đâu à. Ta không hề đùa cợt. Bọn sói lang Bắc Nhung càng ngày càng ngang ngược. Chúng đã chẳng còn thỏa mãn với việc giao tranh cùng quân ta ở biên ải. Bọn chúng lại dám vung đao chém giết lê dân tay không tất sắt, đốt phá, cướp bóc, không điều ác nào không làm. Nếu ngươi không luyện võ, sau này gặp phải rợ Bắc Nhung, ngươi sẽ không biết mình chết thế nào đâu. Luyện võ ư? Công chúa, tại hạ từ nhỏ vốn không có thiên phú võ học. Không được đâu. Nam nhi, không được nói không được. Mau bắt đầu đi. Trời ơi, đêm tân hôn mà đã kịch tính thế này rồi sao? Làm phò mã thật chẳng dễ dàng. Bẩm công chúa, tại hạ từ thuở bé đã không có thiên phú, chẳng thể luyện võ. Người đại càng ta ai ai cũng luyện võ. Này ngươi đã là phò mã, sao lại không biết võ công? Theo ta. Tham kiến công chúa điện hạ. Tham kiến công chúa điện hạ. Đứng dậy. Đây là Trương Khải, Trương thống lĩnh quân thủ vệ. Sau này sẽ do hắn dạy ngươi. Ngoả nó, chiến trận đều do võ tướng chúng ta xông pha. Hắn lại chưa từng luyện võ. Ngươi hãy cẩn trọng đó. Công chúa điện hạ cứ an tâm, thần sẽ chăm sóc người chu đáo. Học võ cần phải thử căn cơ. Ngươi hãy đánh ta một quyền trước, để ta xem khí lực của ngươi ra sao. Học võ ư? Lát nữa ta sẽ phế gân cốt của ngươi, khiến ngươi cả đời không thể luyện võ. Thì ra là Thiên Cương Kình. Chỉ cần công lực hơn đối thủ, liền có thể phản lại 10 phần sát thương. Quyền này ngươi phải dùng hết sức, bằng không ta khó mà đo được căn cơ của ngươi. Được, vậy ta sẽ dùng sức đây. Ngươi thực sự chưa từng luyện võ ư? Tại hạ quả thật chưa từng luyện võ, tay trói gà không chặt à.
Trương thống lĩnh, ta bảo ngươi hãy khoan dung với hắn, chứ không phải nhường nhịn hắn. Sao vậy? Giờ đây ngươi cũng học theo thói quan liêu trong triều đình, bắt đầu tìm cách lấy lòng Phò Mã Gia rồi sao? Công chúa điện hạ, xin nghe thần giải thích, tiểu chức chỉ là bệnh cũ tái phát, mới lỡ gây sai sót. Giờ đây, hãy đo lường thiên phú võ học của ngươi. Kiếm khí là tiêu chuẩn duy nhất để đo lường thiên phú võ học. Võ đạo phẩm cấp càng cao, càng có thể dập tắt nhiều ngọn nến. Thật không ngờ có thể dập tắt nến cách 10 bước. Võ đạo tu vi của Trương thống lĩnh đã gần chạm ngưỡng thất phẩm rồi. Có Trương thống lĩnh trấn giữ hoàng cung, không ai dám phạm. Đúng vậy, đúng vậy, đúng vậy. Tiếng sáo lôi trúc có thể thôi thúc nội lực. Võ đạo càng cao, sự ứng nghiệm càng lớn. Nếu ngươi quả thật có cửu phẩm võ đạo thì toàn thân ắt ứng nghiệm như chạm lôi. Ta đã chọn cho ngươi thanh nhẹ nhất rồi. Còn nói canh phòng nghiêm ngặt, có kẻ lẻn vào cung mà chẳng hay biết. Đừng chần chừ nữa, mau vung kiếm đi thôi. Chẳng ngờ một ngọn nến cũng không dập nổi. Thư sinh này quả là chẳng có chút thiên phú nào. Kiếm khí dùng kiếm khí từ trăm bước xa, khiến ta bị chấn thương. Võ công của Tô Văn này ít nhất cũng trên cửu phẩm. Xem ra toàn bộ Đại Càn này chỉ có ta mới đủ sức kháng cự Bắc Nhung. Ngày sau, nếu Dương tử Bắc Nhung kia thực sự dám kéo quân đến, ngươi sẽ phải quỳ xuống cầu xin ta để ta bảo toàn tính mạng cho ngươi. Thôi được rồi, đi luyện võ đi. Thôi vậy, để ngươi luyện võ cũng là làm khó ngươi. Về nghỉ ngơi đi. Cuối cùng cũng có thể rút lui, đến tàng thư các tra tìm manh mối về ân công. Vậy tại hạ xin cáo lui. Miếng ngọc bội này sao lại giống nửa kia của ân công đến vậy? Công chúa, không hay rồi. Có chuyện gì mà hoảng hốt? Hoàng tử Bắc Nhung dẫn binh vào cung cướp dâu rồi. Cái gì? Cừu Đột chưa được thông truyền đã tự tiện xông vào Đại Càn cung. Bắc Nhung ngươi chẳng phải quá ngông cuồng sao? Hôm nay nếu không phải bản dương nhìn thấy chiếu thư này, e rằng đã bị cướp mất thê tử rồi mà còn chưa biết. Ai đã hạ hoàng bản? Nếu công chúa đã chọn Phò Mã, ắt phải cáo thị thiên hạ. Nhưng ta muốn xem thử, kẻ nào không biết sống chết, dám tranh nữ nhân với bổn dương. Chính là vị tân khoa trạng nguyên này, Tô Văn. Ta không nhìn lầm chứ? Một kẻ tay trói gà không chặt, thư sinh cũng xứng làm Phò Mã Đại Càn sao? Ngươi, tên thư sinh tạp chủng kia, còn dám cười. Thể diện Đại Càn đều bị ngươi làm mất hết rồi. Công chúa là người rõ nhất. Đợi đến khi lão hoàng đế của người băng hà, Phò Mã Gia sẽ tiếp quản Giang Sơn Đại Càn. Chỉ bằng tên phế vật này có thể bảo vệ người, giữ vững Giang Sơn sao? Nếu Cừu Đột Dương tử có điều bất mãn, vậy chi bằng để hai vị dùng võ công phân cao thấp, vừa tỏ rõ sự công bằng, lại không tổn hại hòa khí hai nước. Được, đã là tỷ võ thì cứ tỷ võ. Hôm nay kẻ nào thắng cuộc, công chúa sẽ thuộc về kẻ đó. Tướng phụ, vì sao người lại để Tô Văn tỷ thí với hắn? Tô Văn làm sao có thể đánh thắng hắn chứ? Yên tâm, tướng phụ chỉ là đang giúp con tìm một lý do để xuất binh. Chỉ cần Cừu Đột dám làm tổn thương Phò Mã Đại Càn ta, thì 3.000 cấm vệ quân trong cung sẽ có cớ để xuất binh. Hừ, ngươi là thư sinh, cũng xứng đấu với lão phu sao? Hôm nay mượn tay Cừu Đột trừ ngươi, rồi thuận thế khơi mào chiến sự, một mũi tên trúng hai đích. Không được, Tô Văn sẽ chết mất. Không thể. Sao? Không ai dám lên vậy. Xem ra Nam Nhi Đại Càn thực yếu hèn vô dụng. Xem ra người xứng với công chúa chỉ có thể là tráng sĩ Bắc Nhung chúng ta. Cừu Đột này võ đạo đã đạt cửu phẩm. Xem ra vẫn phải do ta bảo vệ Đại Càn. Ngươi là kẻ mang di, cũng dám vọng tưởng làm Phò Mã. Hôm nay ta xin đại diện Đại Càn đến đây mà dạy dỗ ngươi, cái tên mang di chẳng biết trời cao đất dày này.
Ngươi không phải đối thủ của hắn đâu, chớ lên đó mà chịu chết. Đừng ở đây mà làm giảm nhuệ khí. Các ngươi, bọn văn nhân, đến lúc nguy nan thì chẳng làm nên trò trống gì. Nhân lúc không ai hay biết, đây chính là cơ hội tốt để đến tàng thư các tìm manh mối về ân công. Công chúa, Mai Di, sao ngươi lại bị thương thế này? Công chúa, tại hạ có việc khẩn cấp bẩm báo. Tô Văn kia là một võ đạo cao thủ có thể đối phó Bắc Nhung. Mai Di, ngươi nói hắn là cao thủ võ đạo ư? Đúng vậy. Tại hạ chưa từng học võ, làm sao có thể là cao thủ võ đạo được? Thắng rồi. Không đúng, Trương Khải thua rồi. Cái gì? Vận khí đoạn thiết. Võ đạo của cừu đột này đã đạt đến cửu phẩm rồi. Công chúa, ta nhất định phải cưới, còn ai dám bất phục? Xem ra chẳng còn ai dám lên đài. Đại Càn các ngươi, chẳng lẽ không còn bậc trượng phu nào sao? Hôm nay ta không tin, không thể thắng tên mang di này. Vì thể diện Đại Càn, hãy liều chết với tên mang di này. Đàn ông Đại Càn các ngươi đều là loại bỏ đi. Ôi không, còn tệ hơn thế. Nếu như trước khi tìm ra kẻ nội gián hại chết ân công mà bại lộ, e rằng sẽ đánh rắn động cỏ. Hình Giao à, nếu thừa ấy con chịu nghe lời phụ tướng, chớ gả cho kẻ thư sinh này, thì đâu đến nỗi bị bọn mang di sỉ nhục giữa chốn đông người. Ta chẳng lẽ toàn cõi Đại Càn chỉ có kiếm tiền mới địch nổi cừu đột ư? Công chúa, xin người hãy tin tại hạ. Tô Văn này ắt sẽ thắng được Bắc Nhung Dương tử. Nếu các ngươi không ai dám ra trận, vậy công chúa sẽ thuộc về ta. Phò Mã, Đại Càn không còn tướng sĩ hộ giá công chúa, ngươi không ra tay sao? Phò Mã, ngươi không ra tay sao? Ta sẽ ra tay. Không được, công chúa ra trận cũng là chết. Hình Giao, năm xưa ta đã không bảo vệ được mẫu thân người. Kiều tướng quân, để bà ấy bị gian thần hãm hại. Hôm nay, dù Mai Di có phải liều mạng này, cũng phải bảo toàn cho người. Mai Di, Đại Càn các ngươi quả nhiên là không còn nam nhân ư? Lại phái một bà lão đến giao chiến với ta. Ta là phó tướng dưới trướng Kiều tướng quân Mai Lâm Phong. Hôm nay ta đến đây để báo thù cho Kiều tướng quân. Mai Di, Hình Giao, thật có lỗi với người. Mai Di, không thể tiếp tục bảo hộ người nữa rồi. Mai Di, ta liều mạng với ngươi. Nương tử, nếu nàng chẳng chịu thúc thủ chịu trói, ta e rằng phải hoàn thủ đó. Nữ nhi Đại Càn chỉ có chiến tử, chẳng có đầu hàng. Được, vậy chớ trách phu quân tâm ngoan thủ lạc. Hình Giao, đây là ngọc bội của ân công. Thì ra công chúa là nữ nhi của ân công. Nếu chẳng ai ứng đối, vậy ta sẽ rước công chúa về nhà vậy. Người đâu? Dân xính lễ.
Đây là tai ư? Chính xác. Đây là tai của 3.000 hộ dân vừa bị cắt trong cuộc tàn sát thành vừa rồi. Đó là những bách tính tay không tất sắt. Tại sao các ngươi lại ra tay hãm hại họ? Các ngươi còn chút nhân tính nào không? Các ngươi còn nửa phần nhân nghĩa đạo đức nào không? Nhân nghĩa đạo đức gì chứ? Đó đều là lời dành cho kẻ yếu mà thôi. Từ xưa đến nay, kẻ thắng làm vua. Kẻ nào nắm quyền lực, kẻ nào mạnh, kẻ đó có lý, để ta cưới nàng. Liền tức khắc, tiếp quản Giang Sơn Đại Càn. Thôi rồi, nếu công chúa thật sự gả cho cừu đột này, cơ nghiệp 100 năm của Đại Càn ta sẽ đứt đoạn. E rằng trời muốn diệt Đại Càn ta. Nếu kẻ nào nắm quyền mạnh hơn, kẻ đó có lý, vậy tại hạ xin được thử sức một phen. Tại hạ xin được thử sức một phen. Ta nghe không lầm chứ? Ngươi muốn giao đấu với bổn vương? Chính vậy. Thật khiến bổn vương cười đến chết. Một kẻ thư sinh trói gà không chặt, lại dám vọng tưởng giao đấu với bổn vương. Tô Văn, ngươi điên rồi sao? Ngươi lên đó chẳng khác nào chịu chết. Mau về đi. Nàng là nương tử của ta. Ta há có thể khoanh tay đứng nhìn. Ngươi là một thư sinh, tay chân mảnh khảnh, từng luyện võ bao giờ chưa? Ngươi có cầm nổi binh khí chăng? Tại hạ quả thực chưa từng luyện võ. Còn về binh khí, nương tử, có thể cho ta mượn trâm cài tóc của nàng chăng? Thật chẳng biết sống chết là gì. Trâm cài tóc. Ngươi lại muốn dùng trâm cài tóc để đấu với bổn vương sao? Tô Văn, ngươi đừng làm loạn nữa. Kiếm sắc còn chẳng làm hắn bị thương mảy may. Ngươi dùng trâm cài tóc thì sao mà đấu với hắn? Ngươi mau quay về đi. Ngươi muốn chết sao? Bọn mang di hèn mọn, chỉ cần một cây trâm là đủ rồi. Nương tử, nàng hãy đứng một bên chờ ta chốc lát. Tô Văn, cũng biết bày ra vẻ ta đây lắm. Có cần bổn vương nhường ngươi 3 chiêu không? 3 chiêu ư? Đối phó với ngươi, 1 chiêu là đủ rồi. Được. Nếu ngươi đã khát khao tìm đến cái chết, vậy bổn vương sẽ... Một chùy này giáng xuống, không chết cũng thành tàn phế. Các ngươi, người Bắc Nhung, hãy nhìn cho rõ. Chiêu này gọi là nhất kiếm xương hàng thập tứ châu. Võ công Tô Văn dùng là gì vậy? Sao chiêu thức này chưa từng thấy bao giờ? Tô Văn này lại còn biết võ công sao? Ngoạ nó, vừa rồi ta đã quá sơ suất, chẳng hề né tránh, lại để ngươi, kẻ hữu danh vô thực, có cơ hội thừa cơ. Được lắm, nếu đã vậy, ta nhường ngươi 3 chiêu, ngươi thấy sao? Vừa rồi tất cả chúng ta liên thủ cũng chẳng địch nổi cừu đột của Bắc Nhung. Tô Văn này lại dám chủ động nhường 3 chiêu, hắn ta quá đổi ngông cuồng rồi. Mau đem Lan Nha đại đao lên đây cho bổn vương. Đây chính là truyền thuyết Lan Nha đao, uống máu vô số. Tương truyền đao này nặng 100 cân, sắc bén vô cùng. Hàng chục võ tướng Đại Càn ta đều bỏ mạng dưới lưỡi đao này. Hắn lại dùng hung khí này để đối phó Tô Văn. Đã lâu rồi chưa chém giết đại tướng Đại Càn các ngươi. Đại đao của bổn vương đã khát máu lắm rồi. Ta đã nói nhường ngươi 3 chiêu, chớ khách sáo. Đến đây, thằng thư sinh thối tha chết đến nơi rồi mà vẫn còn làm ra vẻ ta đây. Để ta xem, một đao chém ngươi thành 2 đoạn. Ta sẽ dùng Thiên Cương Kình để đỡ nhát đao này của ngươi. Ngươi càng dùng sức mạnh, gân mạch càng đứt đoạn nhanh hơn. Suýt nữa thì nàng kéo ta ra làm gì? Ngươi đứng yên đó làm gì? Nếu ta không kéo ngươi ra, ngươi đã bị chém thành 2 đoạn rồi. Ngươi có biết không, nếu nàng không kéo ta ra, hắn giờ đã kinh mạch đứt đoạn rồi. Thật sự tự cho mình là cao thủ võ đạo sao? Chút công phu của ngươi vừa rồi chỉ là may mắn phá được búa của hắn. Đao này không phải trò đùa đâu. Ngươi mau lui về. Chỉ loại võ mèo cào này trước mặt ta một cước liền khiến hắn không gượng dậy nổi. Ngươi
Nàng làm gì vậy? Loại phế vật này mà có thể đi qua 3 chiêu trước mặt ta. Nếu chuyện này truyền ra, ta còn mặt mũi nào nữa? Tô Văn, ngươi không muốn sống nữa sao? Ngươi nhất định phải chịu nhát đau này sao? Xem ra, lúc nguy cấp vẫn phải trông cậy vào ta. Tên mang di này chỉ mãi nhắm vào Tô Văn. Ta thừa cơ đánh lén, một kiếm đoạt mạng hắn. Kẻ yếu ớt không biết tự lượng sức mình. Giờ ta sẽ tiễn ngươi lên đường. Trương thống lĩnh. Cái gì? Đao Lan Nha nặng 100 cân, ngươi lại chỉ dùng một tay mà đỡ được sao? Điều này bất khả. Thật không hiểu các ngươi còn chần chừ điều gì. Đối phó với hạng người này, lại để hắn đỡ được 3 chiêu. Vừa rồi đã xảy ra chuyện gì? Ta sao chẳng nhìn rõ điều gì? Cái tên cừu đột kia đã ngã gục. Hôm nay tại nơi đây, ta sẽ phế bỏ ngươi. Không ngờ đại càng các ngươi lại có kỳ nhân như vậy. Thất lễ rồi. Không ngờ Bắc Nhung các ngươi cũng có kẻ biết lễ nghĩa. Thật không dễ. Tiền thiếp là Dương Phi của cừu đột, đặc biệt đến đây thay phu quân tạ lỗi. Phu quân của ngươi đã khiến nơi đây hỗn loạn như vậy. Tạ lỗi thế nào đây? Tạ lỗi thế nào cũng được. Chỉ cần Tô đại nhân muốn, tiền thiếp nguyện hầu hạ. Này, Vương Phi nói lời này là thật ư? Là thật. Ngươi đang nghĩ gì vậy? Bổn cung không cần các ngươi tạ lỗi, lập tức dẫn người của các ngươi cút khỏi Đại Càn. Ngươi bảo chúng ta cút sao? Đại Càn hôm nay có cao nhân tọa trấn, cần phải thỉnh Hắc Sát đệ nhất Bắc Nhung mới mong đối phó. Tạm thời rút lui thôi. Được. Vậy thì tạm tha cho các ngươi một mạng. Đợi khi 10 vạn thiết kỵ của bổn vương kéo đến, các ngươi không một ai thoát được đâu. Đi. Không ngờ mượn đao Bắc Nhung cũng không giết được Tô Văn này. Mạng hắn thật lớn. Thiết kỵ Bắc Nhung vốn xưng hùng Trung Nguyên, nay binh lực Đại Càn ta trống rỗng, khó lòng chống cự. Trừ phi thỉnh được Mục Dương xuất binh. Lão Mục ư? Chẳng khó. Ta sẽ khiến hắn đến. Hắn dám nói khiến Mục Dương đến ư? Trông hắn thư sinh nho nhã, chẳng ngờ lại mặt dày đến vậy. Ngươi là văn nhân, vẫn là đừng nhúng tay vào việc binh đao này. Ngươi có biết Mục Dương là ai chăng? Đương nhiên là biết rồi. Lão Mục ấy à? Gần đây vừa hay đang ở kinh thành. Ta gọi y đến là được. Mục Vương chính là chưởng quản 20 vạn binh mã, là công thần bậc nhất năm xưa, cùng Phụ Hoàng gây dựng Giang Sơn. Đừng nói là ta, dù là thánh chỉ của Phụ Hoàng cũng chưa chắc đã để vào mắt. Phụ Hoàng nàng không được, nhưng ta thì được. Vô lễ. Ta hiểu. Ngươi vừa giúp Đại Càn giải dây, ta vô cùng cảm kích. Nhưng việc này, ngươi thật sự không giúp được đâu. Đừng làm càng nữa. Ngươi vừa rồi chỉ là mèo mù vớ cá rán, dựa vào vận may, hiểm thắng cừu đột của Bắc Nhung. Võ công của người Bắc Nhung xưa nay cứng nhắc vô cùng. Kẻ càng không hiểu võ công, càng dễ phá chiêu thức của hắn. Chính vì võ đạo của ta quá cao cường, nên ngươi mới dễ dàng chiếm được lợi thế. Được thôi, nếu ngươi cho rằng ta dựa vào may mắn, vậy thì chúng ta hãy tỉ thí một phen tại đây. Ngươi dám khiêu khích ta ư? Hôm nay ta sẽ khiến ngươi nhận rõ thực tại. Đánh ngươi trở về nguyên hình. Đã đủ rồi chưa? Kẻ địch đang ở trước mắt mà các ngươi còn tâm tư đấu đá nội bộ. Tất cả hãy về dưỡng thương cho tốt. Vâng, công chúa. Vâng. Dùng ngự y giỏi nhất, nhất định phải cứu tỉnh Mai Di. Dạ. Dù sao đi nữa, chuyện ngày hôm nay quả thực là ngươi đã đuổi được cừu đột. Bổn cung xưa nay vốn giữ lời. Chuyện đã hứa với ngươi trước đây. Chuyện động phòng tự khắc sẽ thực hiện. Động phòng. Theo ta. Lui xuống đi. Dạ. Bắt đầu đi. Bắt đầu đi. Trong bồn tắm ư?
Điều này, Tô Mỗ quả thực chưa từng thử qua. Chơi đùa phóng túng đến vậy sao? Tuy nhiên, ta sẽ không khinh miệt sở thích của nàng. Vậy thì tốt. Lát nữa có lẽ sẽ có chút đau đớn. Ngươi hãy nhẫn nhịn. Đau đớn xá gì? Chỉ cần công chúa vui lòng. Công chúa, ngươi không xuống sao? Ta xuống đó làm chi? Bồn thuốc này là đặc biệt vì ngươi đó. Bồn thuốc? Chẳng phải là Uyên Ương bồn sao? Động phòng đã định đâu rồi? Ngươi vừa rồi đỡ mấy chiêu của cừu đột, chắc hẳn đã bị nội thương không ít. Cần phải dùng thuốc tắm để mau chóng hồi phục, bằng không sẽ để lại di chứng. Ta nào có việc gì, chẳng cần dùng thuốc tắm chi cả, cứ động phòng là được rồi. Ngươi chỉ là trông có vẻ không sao, thực chất ngũ tạng lục phủ đều đã xuất huyết rồi. Những thứ này, chỉ có kẻ đồng đạo luyện võ mới thấu hiểu được. Nói với ngươi cũng bằng thừa. Ta thực sự không sao cả. Động phòng ngay cũng chẳng hề chi. Mở ra cho ta, hãy an tâm. Ta ắt sẽ giữ lời hứa. Nhưng giờ đây, ngươi cần tĩnh dưỡng dưỡng thương. Mấy chiêu vừa rồi sao có thể đả thương ta? Ta vốn là kiếm tiên cơ mà. Tiên thánh gì cũng chẳng màng. Nàng đổ thứ gì vào đó, ngoan ngoãn ngâm mình trong thuốc đi. Rốt cuộc nàng đã đổ thứ gì vào vậy? Đám văn nhân các ngươi quả thật yếu ớt. Thân thể ngươi yếu ớt như vậy, ta tất nhiên phải rót thuốc đại bổ rồi. Đại bổ ư? Không được rồi. Giờ đây ta toàn thân tràn đầy sức lực. Nếu không phát tiết ra, e rằng sẽ tẩu hỏa nhập ma mất. Đâu đến nỗi vậy. Mở ra. Ngươi muốn làm gì? Ngươi muốn làm gì? Tất nhiên là để giải tỏa hỏa khí rồi. Tô Văn, ngươi hãy bình tĩnh lại. Ta đâu có nói không động phòng với ngươi. Bình tĩnh ư? Đã đổ một thùng thuốc mạnh vào. Giờ bảo ta làm sao giữ được bình tĩnh. Hiện tại ta đang rất tức giận. Cháy rồi. Tàn thư các cháy rồi. Tàn thư các ư? Công chúa điện hạ, toàn bộ văn kiện trong các đều đã bị thiêu rụi. Là vò đựng dầu hỏa. Tàn thư các vốn chỉ dùng nến để thắp sáng, nghiêm cấm mang đèn dầu hay dầu hỏa vào. Xem ra là có kẻ cố ý phóng hỏa. Tên mật thám hãm hại ân công lại bắt đầu tiêu hủy chứng cứ. Chẳng lẽ thân phận của ta đã bại lộ? Nhưng may mắn thay, văn kiện trọng yếu đã được chuyển vào nội khố. Những thứ bị thiêu hủy chỉ là vài văn kiện cũ, nội các. Sao lại vội vã đến vậy? Họ đang gấp rút đi đâu? Họ đang vội vã đến triều hội. Bản cung chưa từng truyền chiếu, lấy đâu ra triều hội? Thần phụ nghị, kính xin thừa tướng tiếp quản triều chính. Thần cũng phụ họa, giờ đây, đại càn lâm nguy, cần lắm một vị lão thành cầm quyền. Thừa tướng chính là người được chọn. Nếu đã được lòng muôn dân, vậy lão thần sẽ thay mặt công chúa điện hạ tạm thời chấp chưởng triều chính đại càn. Tần tướng, ngươi nên là ý gì? Hình giao. Tướng phụ nào muốn làm vậy đâu. Nhưng con còn quá nhỏ. Bắc Nhung 10 vạn thiết kỵ áp cảnh, hoàng thượng khó lòng giải quyết nguy cơ này. Lão thần tạm nhiếp chính quyền, tất thảy đều vì giữ vững Giang Sơn đại càn. Tướng phụ, để bảo toàn đại càn, lão thần quyết định cống nạp Ba Tư, cầu được che chở. Ngươi, Ba Tư là cường quốc phương Tây, nếu có sự bảo hộ của họ, đại càn ta sẽ không còn sợ Bắc Nhung nữa. Thần phụ nghị. Cống nạp ư? Vậy đại càn ta chẳng phải trở thành phiên thuộc ư? Cơ nghiệp đại càn ta ngàn năm, vốn chỉ có các nước khác đến xưng thần nạp cống. Khi nào đến lượt ta phải ngửa trong hơi thở kẻ khác? Đây là nhục quốc thể, mất quyền lợi. Người làm vậy có xứng với liệt tổ liệt tông, có xứng với muôn dân thiên hạ không? Vậy chẳng hay công chúa có diệu kế nào để giải nguy cho đại càn chăng? Ngươi, ai bảo công chúa không có diệu kế?
Vậy hãy nói ra, cho mọi người cùng nghe. Công chúa định chống đỡ ra sao 10 vạn thiết kỵ Bắc Nhung? Dễ thôi. Điều động 20 vạn phủ binh của Mục Vương. Thiết kỵ Bắc Nhung nào đáng ngại. Mục Vương, lĩnh Nam Mục Dương nắm giữ trọng binh tính tình ngạo mạn, đến lão thần còn phải kiêng dè 3 phần. Ngươi chỉ là một phò mã nhỏ nhoi, lại dám cuồng ngôn có thể khiến hắn đến. Thật là một trò cười lớn. Ta không chỉ có thể khiến hắn đến, mà còn có thể khiến hắn giao binh phù cho công chúa. Đến lúc đó, kẻ nào dám hạc tội công chúa, làm lung lay quốc bản, ta sẽ là người đầu tiên tước bỏ mũ quan của hắn. Được. Nếu ngày mai thiên gia không thấy binh phù, công chúa hãy ngoan ngoãn giao ra ngọc tỷ. Còn ngươi sẽ mang tội khi quân, lập tức bị chém đầu. Được. Đợi binh phù đến, ngươi phải giao chìa khóa nội các ra đây, trả lại cho công chúa. Vậy thì đợi đến ngày mai. Lão thần muốn xem thử ngươi còn giở trò gì nữa. Chẳng cần đợi đến mai, ta này có thể khiến người ấy đến. Công chúa, ngọc tỷ người muốn, thần đã mang đến. Ta biết ngươi muốn giúp ta, nhưng nào cần phải đánh đổi cả tính mạng để đối chọi với thừa tướng. Ta thực sự quen biết Mục Dương, rất thân thiết đó. Trương thống lĩnh, hãy chuẩn bị xe ngựa, hy vọng dùng ngọc tỷ làm vật thế chấp, đổi lấy sự xuất binh tương trợ của Mục Dương. Vâng. Lập tức quay đầu vào cung. Ta muốn gặp huynh đệ tốt của ta. Ta đã cho người vào cung rồi. Người hãy đợi thêm chốc lát, người ấy sắp đến rồi. Tô Văn, ngươi đừng làm càng nữa. Nếu hôm nay ta không gặp được Mục Vương, thì đầu của ngươi khó mà giữ được. Xe hàng. Trương thống lĩnh, khởi hành thôi. Vâng, công chúa. Tô huynh, huynh vẫn bình an vô sự chứ? Sao giờ huynh mới đến? Tô huynh. Gáy. Lão Mục đây là làm gì vậy? Thật khiến ta hổ thẹn. Tô huynh, năm xưa lão ấu nhà Mục gia ta bị Bắc Nhung dây khốn, chính huynh đã dùng ngọc bội thỉnh được gõ Lâm Minh chủ Dương Tiên Chi, đánh lui 3.000 thiết kỵ. Ân tái tạo này, Mục Thanh muôn đời không dám quên. Không được, ta vẫn phải dập đầu tạ ơn ngươi. Ôi chao, đã là huynh đệ, chớ nhắc những lời ấy. Ngươi là trụ cột của Đại Càn, không thể có chuyện gì. Mấy năm không gặp, nay trùng phùng, phải uống rượu. Uống rượu. Công chúa không tìm thấy Mục Dương, chắc sẽ tự quay về thôi. Được. Vậy ta cùng cạn một chén rượu nhạt. Cạn một chén rượu nhạt. Đại ca, hôm nay huynh gọi đệ đến đây có việc chi? Cũng chẳng có việc gì hệ trọng, chỉ là muốn mượn ngươi binh phù. Binh phù ư? Chuyện nhỏ. Đại ca đã mở lời, đệ tất sẽ trao. Chỉ là hôm nay binh phù không mang theo bên mình. Ngày mai đệ sẽ sai người đích thân mang đến tận tay huynh. Đa tạ. Đại ca, đệ đã giúp huynh một việc rồi đó. Huynh có thể giúp ta một việc chăng? Nói đi, tiểu nữ bảo bối của ta nhất định không gả cho ai khác ngoài huynh. Hay là huynh hãy cưới nó đi. Ta xem ngươi như huynh đệ, mà ngươi lại muốn ta gọi ngươi là nhạc phụ sao? Ôi chao. Đại ca, con gái ta thật sự rất tốt, hiểu lễ nghĩa, dung nhan thanh tú. Ngươi hãy xem tranh trước đã. Hình như thật sự rất tốt. Chính là như vậy. Ta đã sớm liệu định cả rồi. Đợi khi hai người thành thân, chúng ta cứ theo vai vế riêng mà tính. Ta gọi ngươi là đại ca, ngươi gọi ta là nhạc phụ. Mục Dương này thật là kiêu ngạo. Để công chúa đợi suốt đêm thâu, mà đến cả mặt cũng chẳng lộ diện. Đã đến giờ thìn, phải hồi cung thôi. Vất vả cho Trương thống lĩnh rồi. Sau khi đổi được binh phù, hãy lập tức đưa tới. Tuân lệnh. Đi thôi.
Chư khanh chớ quá lo âu. Mục dương binh phù đã vào tay, quyết chẳng để kỵ binh Bắc Nhung xâm phạm Đại Càn ta nửa bước. Thật ư? Xong vừa rồi, biên quan cấp báo thiết kỵ Bắc Nhung đã vượt ải. Mười vạn thiết kỵ Bắc Nhung đã liên tiếp phá vỡ 3 thành trì Đại Càn. Theo đà này, chẳng quá 3 ngày, gió ngựa của chúng sẽ dẫm đạp đến cửa cung. Trong một ngày mà đã mất 3 thành. Thiết kỵ Bắc Nhung vốn hung tàn, chúng đi đến đâu, giết chóc, cướp bóc đến đó, không còn một ngọn cỏ. Một khi binh lính đã áp sát thành, phải làm sao đây? Công chúa điện hạ, Đại Càn trong tay người, chỉ đối mặt với họa vong quốc. Hôm nay, người phải lấy đại cục làm trọng, lập tức nhường hoàng quyền, để lão thần chấp chưởng triều chính, thống lĩnh chống giặc. Thần phụ nghị, xin công chúa lập tức nhường ngôi. Nếu còn chần chừ, Đại Càn sẽ thực sự diệt vong. Lão thần đã đàm phán ổn thỏa với Ba Tư. Chỉ cần công chúa thoái vị, Ba Tư sẽ phái binh nhập Đại Càn, chống lại Bắc Nhung. Cái gì? Để binh Ba Tư đóng tại Đại Càn, chẳng phải là mất chủ quyền, hoàn toàn trở thành nước phụ thuộc sao? Công chúa điện hạ, trở thành nước phụ thuộc còn hơn là vong quốc chứ. Dù công chúa không nghĩ cho, bách quan trong triều cũng nên nghĩ cho bách tính Đại Càn. Thần phụ nghị, Đại Càn phụ thuộc Ba Tư. Thần cũng xin phụ họa. Thần cũng xin phụ họa. Bổn cung tuyệt sẽ không ưng thuận. Chỉ cần binh mã Mộ Dương phủ đến, kỵ binh Bắc Nhung nào đáng ngại. Vậy xin hỏi công chúa điện hạ, binh phù của Mục Dương ở đâu? Đang trên đường. Tức là không có. Lão thần thỉnh công chúa lập tức nhường ngôi. Ai nói công chúa không có binh phù? Tô Văn, đây là trọng địa triều đường, chớ có hồ đồ. Đến thật đúng lúc. Kỳ hạn 1 ngày đã mãn. Tên phò mã dám khi quân phạm thượng như ngươi cũng nên đầu lìa khỏi cổ rồi. Hôm nay ai sẽ đầu lìa khỏi cổ? E rằng chưa định. Binh phù nàng dặn ta mang đến, ta đã lấy được rồi. Tô Văn, chớ có đùa cợt như vậy. Ta không lấy được binh phù, cùng lắm là mất đi quyền lực. Còn ngươi đùa cợt như vậy là phải mất mạng đó. Mau đi đi. Gãy, đi đâu vậy? Mục vương đã trao binh phù cho ta rồi. Binh phù này, binh phù, đây là thật sao? Nếu không tin, nàng hãy xem này. Đây còn có 20 vạn huyết chiếu thư của Mục Dương phủ binh, thề chết trung thành với Đại Càn. Là bút tích của Mục Vương. Đại Càn có cứu rồi. Cái này không thể nào. Thừa tướng, ngươi điên rồi sao? Công chúa còn chẳng thể diện kiến Mục Vương. Hắn một tên phò mã hèn mọn, làm sao có thể đoạt được huyết chiếu của Mục Vương? Đây rõ ràng là hắn ngụy tạo. Cả binh phù này cũng là giả mạo. Thủ vệ quân, bắt phò mã lại. Ta xem ai dám. Mục Vương ta đã cho mời đến rồi. Binh phù này thật hay giả, tự khắc sẽ rõ. Nói lời mê sảng. Mục Vương thân phận cao quý dường nào? Há lẽ nào ngươi, một phò mã nhỏ nhoi, dám tùy tiện triệu kiến, ngụy tạo binh phù, là tội tru di cửu tộc. Hôm nay ta sẽ thay Mục Vương tại chỗ chính pháp tên gian tặc khi quân này. Mục Vương giá lâm. Tham kiến Mục Vương. Mục Dương đến thật đúng lúc. Lão phu vừa bắt được một tên gian tặc ngụy tạo binh phù, đang chuẩn bị tại chỗ chính pháp. Ngụy tạo binh phù, chính thị. Kẻ này chính là phò mã đương triều. Tô Văn, người nói hắn. Mục Vương bớt giận. Lão phu xin được chém đầu kẻ này, dâng lên phủ Mục Vương để tạ tội. Mục Vương xin hãy lượng thứ. Phò mã cũng là gì? Nôn nóng muốn bảo vệ Đại Càn ta, chứ chẳng hề cố ý ngụy tạo binh phù. Khẩn cầu Mục Dương niệm tình, cố nhân với tiên hoàng, tha cho phò mã một mạng. Công chúa điện hạ, ngụy tạo binh phù chính là tội tru di cửu tộc. Ngươi lại nỡ bao che nghịch tặc, lẽ nào lại bất phân trắng đen như vậy? Sau này làm sao khiến bá quan, khiến bách tính tin phục? Xong rồi, Mục Vương đã nổi giận. Tô Văn, lần này xem ngươi chết thế nào. Tô huynh, huynh đừng nghe hắn. Binh phù ta trao cho huynh là thật. Huynh xem, đây là xích kim đúc thành,
Chẳng sai chút nào. Mục vương đối với Tô Văn thế nào, sao lại cung kính đến vậy? Mục dương. Binh phù này là do Tô Văn ngụy tạo. Không thể là thật được. Ngươi đúng là đồ ngốc. Ngươi câm miệng đi. Binh phù này chính là thật. Bản vương tự tay trao cho hắn, làm sao có thể là giả được? Công chúa điện hạ, 20 vạn phủ binh của Mục vương nay đã giao vào tay người. Cứ thế mà dễ dàng giao binh quyền đi sao? Ngươi thua rồi. Hãy giao chìa khóa nội các ra đây. Đừng tưởng có binh quyền là có thể an tọa Long ỷ này. 2 ngày nữa, nữ dương Ba Tư sẽ đến thăm, muốn giao lưu võ nghệ với Đại Càn ta. Nếu đến lúc đó làm mất thể diện quốc gia, làm nhục quốc thể, lão thần tất sẽ liên kết bá quan, hạch tội điện hạ. Hừ. Lão tặc ngươi dám giở trò xảo trá. Công chúa điện hạ, là lỗi của ta. Đã quá muộn mới nhìn rõ bộ mặt lan sói của lão tặc thừa tướng. Nay trăm quan đa phần đều ngã về phía thừa tướng. Vị trí trưởng công chúa chấp chính này của ta đã hữu danh vô thực, chỉ là hư danh. Nếu ta giúp công chúa giải quyết việc tỷ võ Ba Tư, có thể đoạt lại chính quyền, thuận lý thành chương lấy lại nội các, ắt sẽ tìm được ân công bị hãm hại. Công chúa xin cứ yên lòng, Tô mỗ sẽ giúp công chúa đoạt lại chính quyền. Tô Văn hẳn không có bản lĩnh lớn đến vậy. Binh phù cũng chỉ là do Mục vương nể tình, nhờ có Ngọc tỷ mà thôi. Người đó hãy an phận thủ thường, làm phò mã cho tốt. Phía Bắc Nhung tạm thời có 20 vạn phủ binh của Mục vương trấn giữ, chưa thể gây sóng gió gì. Nhưng phía Ba Tư e rằng không dễ đối phó. Nữ dương Ba Tư danh nghĩa là đến giao lưu võ nghệ, thực chất là để dò xét hư thực của Đại Càn ta. Nếu lần tỷ võ này thất bại, ắt hẳn chúng sẽ lấy cớ này thừa cơ nhúng tay vào cuộc chiến giữa Bắc Nhung và Đại Càn. Đến lúc đó, Đại Càn ta sẽ lâm vào cảnh lưỡng đầu thọ địch. Nữ dương Ba Tư đến diện kiến. Hôm nay Anna Nhĩ đến dân quốc thư cho Đại Càn. Dân quốc thư, tóc nàng ta lại xoăn đến thế. Nữ tử Ba Tư quả nhiên mang phong thái khác biệt. Xem ra việc Đại Càn mở mang bờ cõi không thể chậm trễ. Đã sớm nghe danh phò mã Đại Càn đẹp trai khoai to, đến cả Bắc Nhung dương tử Cừu Đột cũng bại dưới tay ngài. Chuyện này nay đã truyền khắp sứ đoàn. Bởi vậy Anna Nhĩ hôm nay đặc biệt đến đây dâng lên thiệp tỷ võ, kính xin công chúa ân chuẩn cho phò mã đến lúc đó lên đài giao đấu, cũng là để sứ đoàn Ba Tư chúng ta được chiêm ngưỡng phong thái của phò mã. Điểm ta. Công chúa điện hạ, đây là một thỉnh cầu nhỏ của nước Ba Tư, người ngàn vạn lần chớ từ chối. Chẳng lẽ người Ba Tư muốn điểm danh ta? Võ giả Ba Tư đa phần xuất thân từ các môn phái Tây Dực, chiêu thức hiểm độc vô cùng, lại quen dùng những tà thuật ngoại đạo. Trong cuộc tỷ thí giao lưu này, chỉ cần sơ suất, e rằng ngay cả tính mạng cũng khó giữ. Công chúa điện hạ xin cứ yên lòng. Về việc giao lưu võ nghệ, bản vương nguyện ý lên đài. Tuy ta không phải là cao thủ võ lâm gì, nhưng cũng có thực lực bát phẩm, đối phó vài tên Ba Tư thừa sức. Vậy thì tốt quá. Tâm giao thay mặt Đại Càn, đa tạ Mục vương. Chỉ là nữ dương Ba Tư lần này lại điểm danh muốn xạ mã đăng đài. Đáng tiếc hắn không có thiên phú võ học. Việc này phải làm sao đây? Thực sự không được. Ta sẽ truyền 2 thành công lực cho Tô huynh. Việc này sao có thể? Tô Văn chỉ là phò mã, sao dám hao phí 2 thành công lực của một vương? Việc này dạng không thể. Công chúa điện hạ lời này sai rồi. Tô huynh không chỉ là phò mã, cũng là đại ca của bổn vương, thậm chí còn là hiền tế tương lai. Hiền tế? Ngươi nói càng gì vậy? Rượu còn chưa tỉnh sao? Gáy, Tô huynh, chuyện tỷ thí chớ vội, đợi ta tan hết hơi men, ta sẽ truyền công cho huynh. Đi. Công chúa, nàng xem, thân thể thần đã không còn trở ngại gì. Lời hứa đồng phòng của nàng có phải nên thực hiện rồi không? Quả là bản chất thư sinh, trong đầu chỉ nghĩ đến những chuyện này. Đường là công chúa Đại Càn, chẳng lẽ lại thất hứa sao? Ngươi mau lên giường đợi ta. Ta thay y phục sẽ đến ngay. Rõ. Động phòng. Đến rồi. Sao lại đổi phong cách rồi? Nương tử cũng thật tinh nghịch đó nha. Nhưng ta rất thích. Lại đây, hôn nhau một cái trước đã.
Vậy thì phu quân hôn nàng một cái. Vương phi Bắc Nhung, Trương Khải, ngươi làm ăn cái kiểu gì vậy? Thị vệ hoàng cung đại càng chẳng lẽ đều là phường vô dụng hay sao, để hạ người nào cũng lọt vào được? Tô đại nhân chớ nên kinh động, tiểu nữ tới đây không phải để hành thích, mà là đến để tạ lỗi và đền đáp ân tình. Ngươi chớ lại gần. Ngươi đã có phu quân, ta cũng đã có thê tử. Ngươi có thê tử, ta có phu quân, há chẳng phải càng thêm phần kích thích sao? Thật là vô liêm sỉ. Các ngươi, người Bắc Nhung, chẳng lẽ không có chút hổ thẹn nào sao? Tô đại nhân, thiếp đã dò la khắp nơi rồi. Ngài chỉ là một phò mã hữu danh vô thực, thiếp cũng là một vương phi hữu danh vô thực. Hai ta đều là những kẻ hữu danh vô thực. Dù có ngủ cùng nhau, cũng chẳng thể coi là bất luân. Ta hết mực yêu thương thê tử, tuyệt không phụ bạc nàng. Chẳng qua là nàng làm chính thất, thiếp làm thiếp thất. Đừng giả vờ nữa, Tô đại nhân. Đàn ông nào mà chẳng trăng hoa? Hơn nữa, ở đại càng các ngươi, đàn ông tam thê tứ thiếp chẳng phải rất đổi bình thường sao? Tô Văn, ngươi đang làm gì vậy? Thật mất hứng, chỉ thiếu chút nữa thôi. Tô đại nhân, hôm nay e rằng không thể bồi tiếp, chúng ta hãy hẹn ngày khác tương phùng. Nói, vì sao trong phòng ngươi lại có nữ nhân khác? Nàng ta là thích khách của Bắc Nhung. Các ngươi đã hôn môi rồi, còn thích khách gì nữa? Coi ta là kẻ ngốc sao? Nàng ta dùng mỹ nhân kế đó. Gáy. Nàng đi đâu vậy? Động phòng đã định rồi mà. Động phòng. Ngươi hãy cùng ả khác động phòng đi. Bắc Nhung nhân, ngươi phá hỏng đêm động phòng của ta. Ta quyết không tha cho ngươi. Thực sự không cần, Tô huynh. Huynh đừng khách sáo với tiểu đệ nữa. Thật là bạo tàng thiên vật. Nội lực của Mục Dương quý giá biết bao, lại ban cho tên thư sinh tay trói gà không chặt này, thật là phí hoài. Và nhất lát nữa tỷ võ xảy ra chuyện gì bất trắc, tên thư sinh này chính là tội nhân số 1. Tô huynh, thân thể ngươi vốn yếu ớt, ta không dám truyền nhiều, chỉ truyền cho ngươi 2 thành công lực, dù chưa đủ để áp đảo địch, nhưng tự bảo vệ thì dư dả. Lão Mục, tấm lòng trượng nghĩa này của ngươi, Tô mỗ ta xin ghi nhớ. Còn nữa, hôm nay là lần đầu ngươi đăng đài tỷ võ, hãy hết sức cẩn trọng, nếu không địch lại, hãy lập tức nhận thua. Lão đệ ta sẽ tức khắc ra tay ngăn cản. Yên tâm, sứ đoàn Ba Tư đã đến. Cuối cùng cũng đến. Nghe đồn đại càng ta ai nấy đều luyện võ, là một quốc gia thượng võ, đến cả kiếm tiên đệ nhất thiên hạ cũng xuất thân từ đại càng. May mắn thay hôm nay có thừa tướng đại nhân xe duyên tổ chức tỷ võ giao lưu, thật là vinh hạnh cho Ba Tư chúng ta. Tỷ võ kết giao bằng hữu là việc tốt đẹp nhằm thắt chặt tình hữu nghị giữa hai nước. Sứ đoàn Ba Tư đã lặn lội đường xa đến đây, hãy để bá quan đại càng ta chiêm ngưỡng phong thái võ học Tây Dực. Chốc nữa tỷ võ trở nên giữ sức. Nói đi, chư vị lần này muốn so tài ra sao? Chẳng khó khăn gì, chúng ta so 3 hiệp, gồm nội lực, binh khí và công pháp. Theo quy củ của đại càng các ngươi, 3 ván 2 thắng. Kẻ nào giành được 2 ván trước sẽ là người thắng cuộc trong cuộc tỷ thí này. Sứ đoàn Ba Tư há chẳng phải vì danh tiếng của phò mã mà đến sao? Phò mã còn không mau lên đài ứng chiến. Phò mã mời. Phò mã thân thủ trác tuyệt. Nếu như hiệp đầu đã để chàng ra trận, truyền ra ngoài, e rằng sẽ khiến người đời chê trách đại càng ta cậy mạnh hiếp yếu, ức hiếp khách quý từ phương xa tới. Để ta ra trước. Nếu Mục Dương có thể thắng trước 2 hiệp thì chẳng cần đến Tô Văn nhúng tay. Các vị muốn so tài gì trước? Hiệp đầu so về nội lực, hai bên vận nội công đối chưởng, bên nào trụ vững đến cuối cùng thì bên đó thắng hiệp này. Để ta tiếp chiêu ngươi. Mời.
Mau chóng phân định thắng bại đi. Vậy để ta thử sức cùng ngươi. Võ công của các võ sĩ Ba Tư này không quá cao, đa phần chỉ ở ngũ phẩm. Mục Vương bản thân có thực lực bát phẩm, dù đã truyền 2 thành công lực cho Tô Văn, đối phó với bọn họ hẳn là vẫn không thành vấn đề. Mời. Thật là đã nhường nhịn rồi. Nội lực đại càng, nền tảng võ học đã có mấy trăm năm. Ván này, e rằng không thể giữ thể diện cho các ngươi được nữa. Độc khí công. Mục Vương, người không sao chứ? Cảm thấy có một luồng khí tức kỳ lạ chạy loạn trong thân. Hễ giận nội lực liền muốn tẩu hỏa nhập ma. Võ giả Ba Tư các ngươi thật ti tiện, so nội lực lại dùng độc khí công. Công chúa điện hạ, quy tắc chưa từng nói so nội lực không được dùng độc a. Để ta hội ngộ ngươi. Đến đây. So tài không thể ngừng, tiếp tục. Công chúa khoan đã. Nếu đối phương dùng độc khí công, chúng ta tiếp tục lên chỉ thêm uổng mạng. Chi bằng nhường một hiệp, đến hồi tỷ thí binh khí, xin cho tại hạ gỡ lại một ván. Quả nhiên bị ta nói trúng. Nếu Mục Vương không nhường ngươi 2 thành công lực, há chẳng thua kém. Ngươi phò mã yếu ớt này, chỉ là kẻ dướng díu, chỉ biết làm mất mặt đại càng. Chẳng lẽ không còn ai ư? Vậy ván này Ba Tư thắng rồi. Các ngươi đều là thần tử đại càng, lại vỗ tay tán thưởng cho nước khác. Công chúa điện hạ, tỷ thí võ nghệ vốn là để luận anh hùng. Kẻ nào tài trí hơn, ta vỗ tay tán thưởng, có gì là không phải? Chẳng lẽ phải trái lương tâm, cố tình thiên vị ư? Đừng nói lời vô nghĩa nữa, mau bắt đầu hiệp thứ 2 đi. Hiệp thứ 2, đấu binh khí. Quạt ư? Võ giả Ba Tư các ngươi chẳng lẽ không có binh khí đàng hoàng sao? Lát nữa thua thảm hại, đừng trách ta không nể tình hai nước, cứ việc xông lên đi. Võ giả đại càng chỉ có bấy nhiêu bản lĩnh thôi sao? Hạng võ giả ngũ phẩm hèn mọn cũng dám coi thường ta ư? Ta chính là thống lĩnh Đại Tần thủ vệ quân, võ đạo đã đạt đến thất phẩm cảnh giới. Hôm nay sẽ cho ngươi được một kiến, thế nào là võ công chân chính của đại càng. Vì sao? Một đòn đã khiến ta không thể đứng dậy. Binh khí Tây Dực hình thức đặc biệt, chiêu thức quỷ dị, ngươi chưa từng tiếp xúc, tự nhiên không biết ứng phó ra sao. Ván này nếu đại càng lại thua, vậy thì Ba Tư ta thắng. Sao? Phò mã vẫn chưa định lên đài ư? Binh khí Tây Dực này, bổn cung cũng muốn lĩnh giáo một phen. Công chúa, được cùng đại càng công chúa điện hạ tỷ thí là vinh hạnh của tiểu nhân, thật ghê tởm. Trông có vẻ văn nhã, lại dùng tà môn ngoại đạo. Đừng nói lời vô ích, ra chiêu đi. Ta nhận thua. Các ngươi lại dám dùng ám khí. Ván này chúng ta tỷ thí binh khí, ám khí cũng là binh khí. Người Ba Tư các ngươi không chỉ tà tu võ công, hành sự lại càng ti tiện, kẻ thắng làm vua. Trên đời này, chỉ kẻ thắng mới có quyền lên tiếng. Đã nói nhận thua rồi, sao còn chưa dừng tay?
Tô Văn. Phần còn lại cứ giao cho ta. Tô huynh, sao huynh lại lên đây? Huynh vừa truyền cho ta 2 thành công lực, không dùng há chẳng phải đáng tiếc sao? Ôi chao, Tô huynh, chút công lực ta truyền cho huynh chỉ đủ để bảo toàn tính mạng, làm sao đủ để tỷ võ chứ? Võ giả Ba Tư kia xảo quyệt lắm. Mau về đi, mau về đi. Tô Văn, một thư sinh như ngươi chớ nên gây sự ở đây. Ngươi còn tưởng mình có thể may mắn như khi đối phó với Bắc Nhung Cừu Đột sao? Tại hạ không giỏi đao kiếm, lát nữa tỷ võ, xin hãy nương tay. Thủ hạ lưu tình. Sao có thể như vậy? Phò Mã Gia lại là cao thủ có thể đánh bại cả Dương Tử Bắc Nhung. Nếu ta không dốc hết sức, e rằng sẽ chết dưới tay ngài. Đáng ghét. Thì ra bọn chúng sớm đã hay rằng Tô Văn chẳng biết võ công. Ắt hẳn lão tặc thừa tướng đã tiết lộ thân thế của Tô Văn cho người Ba Tư, cố tình bày ra cục diện này, hòng mượn cơ hội sát hại chàng. Tô huynh cẩn thận. Kiếm pháp của Tô huynh sao lại tinh diệu đến vậy? Tô huynh lại còn biết cả công pháp sao? Nội lực của ngươi sao lại có thể hóa hình được? Ta nhận thua, ta nhận thua. Ngươi đừng giết ta. Đã nói là so vũ khí, sao các ngươi lại dùng nội lực? Mau bảo người của ngươi dừng tay. Tô Văn đã hấp thụ độc khí công của Tây Dực. Lần này không ai cứu được ngươi đâu. Ôi chao, hỏng rồi, phải lập tức ngăn hắn lại. Đối phương đang truyền độc nội lực. Tô huynh một khi hấp thu quá nhiều, không chỉ tẩu hỏa nhập ma, e rằng sẽ bạo bệnh mà chết ngay tức khắc. Buông tay ra. Không phải ta không muốn buông, mà là tay ta bị hắn hút chặt rồi, căn bản không rút ra được. Cái gì? Tô Văn lại dùng độc khí công chuyển hóa thành công lực của mình. Đa tạ đại hiệp đã cứu mạng, nếu không 20 năm công lực e rằng đã bị hút cạn. Hút cạn? Đa tạ võ giả Ba Tư đã nương tay, khiến hạ thần may mắn thắng hiểm. Gãy. Sứ đoàn Ba Tư, vòng tỷ thí thứ 2 còn ai lên nữa không? Nếu không có ai, vậy thì ván này đại càng ta thắng. Thừa tướng lão già, vỗ tay đi chứ. Vừa rồi chẳng phải nói trận tỷ thí này ai thắng thì vỗ tay tán thưởng. Nay đại càng ta đã thắng, cớ sao chẳng vỗ tay? Trò hề này nên kết thúc rồi. Cáp Mô Công, hắn là Âu Lực Hào, đệ nhất Tây Dực. Trận thứ 3 tỷ thí công pháp, bên Ba Tư chúng ta cử ra đệ nhất Tây Dực, Tây độc Âu Lực Hào. Cái gì? Lại là Âu Lực Hào, một trong tứ đại tuyệt thế cao thủ. Thần công Cáp Mô Công của hắn thế nhưng lại tung hoành Tây Dực, vô địch thiên hạ. Trong cuộc tỷ thí giao lưu giữa Đại Càn và Ba Tư, các ngươi lại dám mời ngoại diện tham chiến, thật là quá đổi khó coi. Đại Càn các ngươi chẳng phải có kiếm tiên sao? Ngươi có thể mời ngài ấy đến, sứ đoàn Ba Tư chúng ta nào có ngại. Nếu người đã nói vậy, vậy ta đây xin ứng chiến. Người thường khi thấy ta, hoặc là lập tức đầu hàng, hoặc là sợ hãi đến mức hồn vía lên mây. Một thư sinh trói gà không chặt, lại dám ứng chiến, chẳng sợ chết ư? Tại hạ đương nhiên sợ chết, nhưng đây chỉ là tỷ võ luận bàn. Tô mỗ kiến nghị điểm đến là dừng. Như vậy đôi bên đều tốt. Ván thứ 3 chúng ta không tỷ thí nữa, chúng ta nhận thua. Nàng làm gì vậy? Ván này không tỷ thí chúng ta sẽ thua. Thua còn hơn mất mạng. Đối diện là đệ nhất nhân Tây Dược, chúng ta không ai là đối thủ của hắn. Lên đó cũng chỉ là chịu chết vô ích. Đã lên lôi đài thì phải đánh. Sứ đoàn Ba Tư vượt ngàn dặm xa xôi đến đây, thành ý tràn đầy. Phò Mã đại nhân, sao nỡ làm mất hứng của người ta? Một khi đã lên đài, ngươi chỉ có thể bị khiêng xuống mà thôi. Ta đấu với ngươi, ta cũng vậy. Ta cũng vậy. Là sao? Các ngươi Đại Càn muốn 4 đánh 1 ư? Còn có giữ quy củ giang hồ nữa không? Đối phó với hạng tiểu nhân hèn hạ như các ngươi, không cần phải nói đến quy củ giang hồ gì cả. Trúng yếu huyệt rồi.
Công pháp thật đáng sợ, chỉ chạm vào đã trúng độc. Đã lên đài rồi thì hãy để lại tính mạng đi. Hắn sắp thi triển Cáp Mô Công rồi. Các ngươi hãy lui xuống trước đi, để ta ứng phó. Ngươi hãy lui xuống trước, nơi đây để ta lo liệu. Hả? Hả cái gì mà hả? Mau lui xuống. Môn Cáp Mô Công này, chúng ta có võ công căn bản, may ra còn chống đỡ được. Ngươi chỉ cần chạm vào là mất mạng. Phò Mã Gia, đừng giấu giếm nữa. Nếu ngươi không mau thi triển chân công phu thì người của ngươi sẽ chết hết cả đấy. Đủ rồi, Tô Văn chàng vốn chẳng biết võ công, các ngươi đừng ép chàng nữa. Mặc kệ ngươi có biết võ công hay không, dù sao thì những kẻ có mặt ở đây đều phải chết. Nếu các ngươi đã muốn chết đến vậy, vậy ta sẽ toại nguyện cho các ngươi. Đây là gì? Cũng để các ngươi người Ba Tư xem thử tuyệt thế công pháp của Đại Càn. Người đứng đầu Tây Vực sao lại thua rồi? Vừa rồi là ta hoa mắt sao? Hình như có một hư ảnh khổng lồ. Ngươi đang thi triển công pháp gì vậy? Ngươi muốn học ư? Ta sẽ dạy ngươi. Thế nhưng Đường Đường là đệ nhất nhân Tây Vực. Ngươi, một thư sinh, lại dám vọng ngôn dạy ta. Muốn học công pháp Đại Càn ư? Vậy thì những tà môn ngoại đạo trước kia, ngươi đừng luyện nữa. Dù sao cũng chẳng tốt cho thân thể. Ta giúp ngươi phế bỏ vậy. Tô Văn, ngươi thật to gan. Dám phế bỏ gân cốt của đệ nhất nhân Tây Vực. Không muốn học ư? Vậy thôi vậy. 3 ván, 2 thắng. Cuộc tỷ võ chiêu thân lần này, Đại Càn ta đã thắng. Nếu không còn việc gì khác, các ngươi hãy mau hồi hương Ba Tư đi. Ngươi, món nợ với ngươi hôm nay, Anna Nhĩ này xin ghi nhớ. Tô Văn à, ngày tháng còn dài, chúng ta ắt sẽ có ngày trùng phùng. Nếu có kẻ nào bất phục, cũng có thể lên đài luận võ. Phục rồi thì tốt. Sau này các ngươi hãy hết lòng phò tá công chúa, vì Đại Càn mà cống hiến. Nếu có kẻ nào hài lòng, kết cục sẽ như những kẻ Ba Tư vừa rồi. Chúng thần nguyện một lòng trung trinh, phụng sự Đại Càn, phụng sự công chúa điện hạ. Các ngươi, thừa tướng, ngài đã mất thế rồi. Hãy giao chìa khóa nội các ra đây. Hình giao, dù cho ngươi có đoạt lại nội các thì sao chứ? Đại Càn giờ đây đã thành một đống hoang tàn. Quốc khố không chỉ trống rỗng, mà còn thiếu hụt 3.000 vạn lượng bạc. Ta muốn xem thử Đại Càn sẽ sụp đổ trong tay ngươi khi nào. Quốc khố lại thiếu hụt 3.000 vạn lượng, há chẳng phải là đến cả quân lương để chống giặc Bắc Nhung cũng không thể phát ra sao? Chẳng phải chỉ là 3.000 vạn lượng bạc sao? Ta có. Ngươi có ư? Tô Văn, lúc này ngươi đừng nên khoe khoang nữa. Ngươi bảo ta tin ngươi có 3.000 vạn lượng bạc, chi bằng bảo ta tin ngươi là kiếm tiên còn hơn. Ngươi là thư sinh, có biết 3.000 vạn lượng bạc là khái niệm gì không? Đại Càn một năm quốc khố thu vào cũng chỉ 1.000 vạn lượng thôi, ngươi lại dám nói có thể lấy ra? Tô huynh, một vương phủ xưa nay không can dự chính sự, chẳng có thêm bổng lộc gì. Lần này e rằng thật sự không giúp được huynh rồi. Các ngươi đều không tin ta sao? Được. Ta còn tưởng ngươi sẽ lấy ra ngân phiếu giá trên trời nào đó, thì ra chỉ là một tờ giấy trắng. Công chúa, cầm mấy chữ này đi tìm Thẩm Tam Vạn, bảo hắn đổi cho nàng 3.000 vạn lượng bạc trắng. Thẩm Tam Vạn, ngươi nói là Thẩm viên ngoại, giàu có địch quốc, nắm giữ nửa Giang Sơn, muối sắc ở Giang Nam sao? Đúng vậy, một chữ đổi lấy vạn lượng bạc. Ngươi thật sự cho rằng mình nhất tự thiên kim sao? May mà công chúa nhắc nhở. Thiết kỵ Bắc Nhung khó đối phó, nên đổi thêm bạc để làm quân phí. Bốn chữ, 4 vạn lượng bạc. Công chúa mau đi đi. Ta sẽ không lừa người đâu. Tô Văn, không phải ta không tin ngươi, mà lời ngươi nói quá hoang đường. Công chúa điện hạ cứ yên tâm đi đổi bạc. Tài năng của Tô huynh không phải chúng ta có thể tưởng tượng được. Được thôi. Hôm nay tỷ võ, chư vị đã vất vả rồi. Hãy về nghỉ ngơi đi.
Cuối cùng cũng có thể xem văn kiện. Tên gian tế đã bán đứng ân công, chẳng mấy chốc sẽ bị lôi ra ánh sáng. Công chúa, người chẳng lẽ thật sự tin lời Phò Mã Gia sao? Chỉ bằng mấy chữ ấy, thật sự có thể đổi lấy mấy ngàn vạn lượng bạc trắng ư? Hiện giờ quân lương khẩn cấp, chỉ đành liều một phen. Chuyến vi hành lần này chính là không muốn người ngoài hay biết. Hoàng gia sa sút đến mức phải ngửa tay xin tiền thương nhân. Lát nữa gặp thẩm viên ngoại, ngươi hãy nhớ đổi cách xưng hô. Vâng, tiểu thư. Gãy, đứng lại. Các ngươi là ai? Đến thẩm phủ làm gì? Chúng ta có việc muốn gặp lão gia nhà ngươi, làm ơn dẫn đường. Ngươi có biết lão gia nhà ta là ai không? Lão gia nhà ta là Thẩm Tam Dạng, phú hộ bậc nhất đại càn, gia sản còn hơn cả quốc khố, há lại để lũ mèo chó các ngươi muốn gặp là gặp sao? Vậy ngươi có biết tiểu thư nhà ta là ai không? Tiểu thư nhà ta là người của hoàng gia đó. Các ngươi dám vô lễ như vậy sao? Hoàng gia gì chứ? Dù ngươi có là hoàng đế cũng vô dụng. Mau cút đi. Cút, cút, cút. Một tên gia đình nhỏ bé, dám cả hoàng thượng cũng chẳng coi ra gì. Mau thả ta ra, bằng không lão gia nhà ta sẽ không tha cho các ngươi đâu. Kẻ nào dám gây rối tại thẩm phủ? Chúng ta đến tìm thẩm viên ngoại, có việc trọng yếu cần bàn bạc. Lão gia nhà ta trăm công nghìn việc, chẳng rảnh rỗi tiếp kẻ vô danh. Mời các vị hồi phủ. Ta có một bức thư này, ngươi chỉ cần giao cho Thẩm lão gia xem qua, ông ấy tự khắc sẽ ra tiếp chúng ta. Người đề danh là Tô Văn. Chẳng ngờ tờ giấy này quả hữu dụng. Tô Văn này cũng không phải vô dụng. Chính xác, tờ giấy này chính là do Tô Văn viết. Hắn nói rằng Thẩm lão gia thấy mấy chữ này ắt sẽ đổi bạc. Cái gì? Chỉ bằng mấy chữ rách nát này mà đòi đổi bạc? Ta thấy các ngươi là muốn tiền đến hóa điên rồi. Hừ, ngươi làm gì vậy? Hừ, lão gia nhà ta chính là phú hộ bậc nhất đại càn, làm sao có thể thiếu nợ người khác? Ngươi thật sự coi ta là kẻ ngốc sao? Người đâu? Các ngươi không những dám đến thẩm phủ lừa tiền, ngươi còn dám đả thương hại nhân nhà ta. Hôm nay nếu không thay lão gia dạy dỗ các ngươi một trận, thì thể diện thẩm phủ ta để đâu? Mau xông lên, đánh cho chúng nằm rạp dưới đất. Ta đã sớm nói rồi, Phò Mã Gia tùy tiện viết vài chữ, làm sao có thể hữu dụng? Thà công chúa trực tiếp lộ thân phận còn hơn. Nhìn cho rõ đây. Hoàng đế lệnh bài. Chẳng lẽ ngươi là công chúa điện hạ, còn không mau quỳ bái? Thảo dân Thẩm Tam Dạng, không biết công chúa giá lâm, có điều thất lễ, mong công chúa thứ tội. Xin hãy đứng dậy. Thẩm viên ngoại, bổn cung lần này di hành đến đây là muốn thỉnh cầu thẩm viên ngoại cho mượn 3.000 vạn lượng bạc trắng, dùng làm quân lương chống lại thiết kỵ Bắc Nhung. Công chúa điện hạ, không phải thảo dân không muốn vì nước mà cống hiến, mà thực sự Thẩm gia giờ đây đã không còn tiền bạc. Đúng vậy. Gần đây, việc làm ăn của thẩm phủ vô cùng ảm đạm. Ngươi vừa rồi còn nói, lão gia nhà ngươi bận rộn trăm công ngàn việc. Nếu không có 3.000 vạn, thì cho mượn vài triệu lượng bạc, để ứng phó cũng được. Vài triệu cũng không có. Thời cuộc nhiễu nhương, thảo dân thực sự túng thiếu, chỉ đành dân vật quý giá duy nhất này góp chút sức mọn, mong công chúa chớ hiềm. Thôi được, dẫu cho thẩm viên ngoại thật sự nợ Tô Văn, e rằng cũng khó lòng hoàn trả. Chúng ta hãy nghĩ cách khác. Tô Văn, công chúa điện hạ xin dừng bước. Nhà họ Thẩm giàu có, thật sự rất giàu. Thẩm viên ngoại, ngươi chẳng cần miễn cưỡng bản thân. Bổn cung nào có ép ngươi. Có tiền. Công chúa điện hạ, thảo dân thật sự có tiền. Mau sai người đem bạc ra đây. Vâng. Nhanh lên. Vừa rồi bổn cung hỏi ngươi chẳng phải nói không có tiền sao? Sao vậy? Chẳng ngờ lời của Phò Mã Gia lại có trọng lượng hơn cả lời của bệ hạ và công chúa. Tô huynh vừa mở lời đòi tiền, ta nào dám chẳng cấp cho người. Đây là 5 vạn lượng bạc trắng, đã đủ chưa? Nếu chưa đủ, ta có thể đến các tiền trang khác vay mượn thêm. Công chúa, Phò Mã Gia này rốt cuộc lai lịch thế nào? Mục Dương nắm trong tay 10 vạn binh quyền mà cũng kết nghĩa huynh đệ với hắn. Thẩm viên ngoại giàu có địch quốc, cũng phải vội vã dâng tiền cho hắn. Tên Tô Văn đó chỉ giỏi khua môi múa mép, chẳng có lấy một chút bản lĩnh thực thụ. Tô Văn, rốt cuộc ngươi còn bao nhiêu bí mật? Hồi cung rồi, ta nhất định phải tra rõ ngọn ngành. Chính là văn thư này, đã bán đứng quân tình của ân công năm xưa, khiến ân công gặp nạn. Chỉ cần đem dấu ấn này so sánh từng cái một với ấn chương của các quan viên trong triều là có thể tìm ra kẻ nội gián đã bán đứng ân công năm xưa. Lại là ngươi, Bắc Nhung Dương Phi.
Tô đại nhân phí hết công sức xâm nhập nội các, chính là để trộm một dấu ấn lạc khoản sao? Mau trả dấu ấn lại cho ta. Giờ đây ta chẳng còn tâm trí đâu mà đùa cợt với ngươi. Muốn có được nó thì tự thân ngươi hãy đến mà lấy. Mau giao ấn tín lạc khoản cho ta, bằng không ta sẽ đoạt mạng ngươi. Nếu ngươi giết ta, sẽ vĩnh viễn chẳng hay biết gian tế của Đại Càn là ai. Sao ngươi biết ta đang truy tìm hắn? Mau chóng nói cho ta biết gian tế là ai. Muốn ta nói cũng chẳng phải không thể. Chỉ cần ngươi nguyện ý cùng ta quy thuận Bắc Nhung, đổi lại ta sẽ nói cho ngươi thân phận của gian tế Đại Càn. Thì ra ngươi ở đây. Hôm nay dù thế nào cũng phải dò cho rõ thân thế của Tô Văn này. Đã đến lúc vì ân công mà làm cho xong chuyện. Công chúa điện hạ, Tô mỗ có một việc muốn thỉnh cầu. Xin người cho phép ta từ chức phò mã, về quê ẩn cư. Cái gì? Phò mã đang làm tốt đẹp, sao lại muốn từ chức? Tô mỗ vốn dĩ chỉ là thay công chúa cản hôn, nay Bắc Nhung nguy cơ đã chẳng đáng lo ngại. Tô mỗ cũng nên từ bỏ chức phò mã, đi làm một việc trọng đại. Chẳng lẽ ngươi bất mãn đãi ngộ sao? Ta có thể ban thưởng ngươi vàng bạc châu báu, bảo đảm ngươi đời này cơm áo chẳng lo, chẳng phải vì tiền bạc. Tô mỗ vốn là kẻ sĩ, coi tiền tài như cỏ rác. Vậy ta phong ngươi chức quan cao, ngươi có thể ở lại chăng? Cũng chẳng phải vì quyền thế. Tô mỗ đọc sách là để minh sự lý, chẳng phải vì muốn làm quan lớn. Vậy còn đêm động phòng đã hẹn, ngươi cũng chẳng muốn thực hiện nữa sao? Bổn cung xưa nay vốn giữ lời, những việc đã hứa nhất định sẽ làm tròn. Chẳng hay ngươi còn muốn chăng? Nếu công chúa đã nói là làm, tại hạ cũng chẳng thể chối từ. Giờ đây, trong nội các, nơi làm việc, chẳng lẽ không thể làm việc đó sao? Chẳng phải vừa rồi ngươi nói có một việc rất quan trọng sao? Hay là ngươi cứ đi trước đi, ta sẽ đợi ngươi trở về. Không cần. Việc trọng đại kia cũng chẳng vội vàng gì trong chốc lát này. Nửa nén hương. Không, một nén hương thời gian vẫn còn đó. Vậy thì được thôi. Công chúa, người đang làm gì vậy? Thiếp nghe cung nữ nói, trước khi hành phòng, thiếp trêu chọc chàng một chút, sẽ giúp cuộc vui thêm phần nồng nhiệt. Không cần đâu, ta đã sẵn sàng rồi. Hay là chúng ta uống chén rượu trước đã? Rượu thuốc sao? Tim công chúa sao lại đập nhanh đến vậy? Chẳng lẽ công chúa vẫn còn là xử nữ? Đâu có. Bổn cung nuôi dưỡng nam sủng đã mấy người rồi, sao có thể là... Hay là để ta làm cho? Hay là chúng ta trở về phòng đi. Tô Văn, nhất thiết phải động phòng trên bàn sao? Chàng nhất thiết phải động phòng trên bàn ư? Có thích khách. Bên ngoài toàn là cung thủ, chúng ta không thoát ra được nữa rồi. Nếu không thoát ra, chúng ta sẽ bị lửa thiêu chết. Trúng một chưởng của ta mà vẫn bình an vô sự. Ngươi là cao thủ trên cửu phẩm. Rút. Đừng để chúng chạy thoát. Đem Đại Càn cung mau phong tỏa nơi này. Tuân lệnh. Thế nào rồi? Đã bắt được thích khách chưa? Trương thống lĩnh đã đuổi theo rồi, không lưu lại quá nhiều manh mối, chỉ biết là cao thủ cửu phẩm. Kẻ nào cả gan như vậy, dám cả gan xông vào cung hành thích. Mục đích của chúng e rằng không phải để hành thích,
mà là để hủy diệt chứng cứ. Hủy diệt chứng cứ? Ngươi muốn nói điều gì? Dầu hỏa trên mũi tên này cùng loại với dầu hỏa tại hiện trường vụ cháy tàn thư các trước đây. Ta dám đoan chắc rằng 2 lần phóng hỏa đều do cùng một bọn người. Nhưng vì sao hắn lại phóng hỏa, lại còn liên tiếp 2 lần? Ắt hẳn là để tiêu hủy một vài chứng cứ. Mà những chứng cứ này, một khi bị phát hiện, sẽ có thể xác định hắn chính là kẻ nội gián đã hãm hại Kiều tướng quân. Mẫu hậu, ngươi rốt cuộc là ai? Sao ngươi lại biết? Mẫu hậu, ta bị gian tế hãm hại. Trước đây ta giấu giếm thân phận. Chính là gì? Không muốn đánh rắn động cỏ. Một khi để gian tế phát giác, ta đang truy tra hồ sơ cũ năm xưa, hắn ắt sẽ sớm có phòng bị. Ta vốn muốn mượn thân phận Trạng Nguyên, thâm nhập tàng thư các, lặng lẽ tìm ra gian tế, vì tướng quân Kiều báo thù. Giờ đây xem ra, hẳn là đã bị hắn phát hiện. Vì mẫu hậu báo thù. Ngươi rốt cuộc là ai? Năm xưa, tướng quân Kiều đã cứu Kiếm Tiên. Mà ta chính là năm xưa. Không hay rồi, công chúa điện hạ, mật thám bẩm báo, thừa tướng ngày ấy, ngươi từ từ nói. Thừa tướng ngày ấy đã đánh cắp nhân hoàng kiếm gia truyền của Đại Càn, đã trốn khỏi cung điện trong đêm. Cái gì? Lão tặc này, sớm biết vậy, ngay lúc tỷ thí, đã nên ra tay trừ khử hắn. Vào thời khắc mấu chốt này lại bỏ trốn, chẳng lẽ là do tật giật mình? Ý của ngươi là, kẻ phóng hỏa, chính là lão tặc thừa tướng. Ta sớm đã thấy hắn có điều bất thường. Chỉ là, Bắc Nhung kia, làm sao có thể cùng thừa tướng của Đại Càn ta hợp tác? Bởi vì thừa tướng, từ trước đến nay, vẫn là phe chủ hòa. Mai Di, người vẫn chưa hoàn toàn bình phục, cần phải an dưỡng trên giường. 10 mấy năm qua, Tể tướng và Kiều tướng quân trên triều đình đã tranh đấu công khai lẫn ngấm ngầm vô số lần. Thừa tướng vẫn luôn kiên trì chủ trương hòa đàm với Bắc Nhung, dù phải cắt đất bồi thường cũng không từ nan. Thế nhưng Kiều tướng quân tính tình cương liệt, kiên quyết không chịu nhượng bộ, nhất quyết sinh ra trận giữ đất. Mối hiềm khích giữa họ đã chồng chất từ lâu. Nếu đã vậy, động cơ phóng hỏa của lão tặc thừa tướng hoàn toàn có thể lý giải, bởi hắn biết rằng một khi văn thư thông địch của hắn bị tra ra, thân phận mật thám của hắn sẽ không thể che giấu. Nay việc phóng hỏa bại lộ, hắn càng phải bỏ trốn ngay trong đêm. Lão tặc đáng ghét. Mẫu hậu ta đang ở tiền tuyến chống giặc, hắn lại dám lén lút ám hại. Hoa Xuân, đã tra ra lão tặc đó đi đâu chưa? Bẩm công chúa điện hạ, chưa xác định được. Tuyệt đối không thể để hắn thoát, bằng không, muốn bắt lại sẽ khó như lên trời. Không vội, Trương thống lĩnh hiện giờ đã phái người đi bắt rồi. Đợi hắn thẩm vấn thích khách xong, sẽ biết lão tặc kia ẩn náu nơi nào. Trương thống lĩnh đã bắt được thích khách chưa? Thích khách đã biến mất. Cái gì? Chúng thần đã phong tỏa mọi lối ra vào, trừ tẩm cung của bệ hạ, chưa khám xét. Mọi gian phòng trong cung đều đã lục soát. Thế nhưng không hề lưu lại bất cứ dấu vết nào. Mấy tên thích khách này cứ như thể bốc hơi khỏi trần thế. Bốc hơi khỏi trần thế? Làm sao có thể? Ta có lẽ biết được. Lão tặc kia đã đi đâu? Vừa rồi, Bắc Nhung Dương Phi đã muốn dùng thân phận của mật thám đổi chác cùng ta, hẹn gặp tại đây. Vậy còn chần chừ gì nữa? Ngươi dẫn ta đi. Không được. Đây là Bắc Nhung, một sao huyệt của chúng tại Kinh Thành. Chúng ta không rõ có bao nhiêu người, quá nguy hiểm. Vậy ngươi càng nên dẫn ta đi chứ. Ta không đi thì ai bảo vệ ngươi đây? Kể từ khi thân phận tên mật thám này đã được xác định, vậy ta sẽ không giả vờ nữa. Ta không phải là Văn Trạng Nguyên, mà là kiếm tiên đệ nhất thiên hạ. Ta đã bày tỏ rồi. Kiếm tiên? Ngươi? Kiếm tiên? Công chúa điện hạ, công lực của Tô Văn Thâm sâu khó lường, vượt xa kẻ hèn này. Lời hắn nói có lẽ là thật. Với thân hình nhỏ bé của ngươi, làm sao có thể là kiếm tiên được? Ngươi nghĩ bổn cung dễ lừa gạt sao? Hình dao. Tô Văn, ta biết Mục Dương đã truyền cho ngươi mấy phần công lực, đã giúp ngươi trước mặt sứ đoàn Ba Tư phô diễn vài chiêu. Song công lực ấy rốt cuộc chẳng phải của ngươi. Ngươi chưa chắc mỗi lần đều có thể phát huy ổn định. Công chúa điện hạ, tiểu thần xin thỉnh mệnh cùng đi bắt lão tặc. Mai Di, ta biết người nóng lòng báo thù cho mẫu hậu, nhưng việc quan trọng nhất của người lúc này là dưỡng thân thể cho tốt. Điện hạ, đây là mệnh lệnh. Mai Di, người vào thời khắc trọng yếu này, tiền chức không thể ở bên điện hạ, chỉ có thể đem công lực truyền hết cho điện hạ, trợ điện hạ đột phá cửu phẩm. Mai Di, Trương thống lĩnh, ngươi hãy dẫn người nghiêm mật canh giữ Đại Càn cung, đặc biệt là tẩm cung của phụ hoàng. Phụ hoàng đang nằm liệt giường, phải tăng cường cảnh giác gấp bội, nghiêm phòng thích khách quay đầu trở lại. Dạ. Hoa Xuân, ngươi hãy sắp xếp một đội thị vệ âm thầm theo dõi tiếp ứng. Nô tỳ đã rõ. Tô Văn, ta cùng ngươi đi bắt lão tặc.
Xem ra Tô đại nhân rốt cuộc vẫn quyết định quy hàng Bắc Nhung. Yên tâm, Tô mỗ đến đây không phải để giết người, chỉ để đòi người. Chỉ cần các ngươi giao nộp, lão tặc đã hại chết Kiều tướng quân, Tô mỗ sẽ không làm sát kẻ vô tội. Lão tặc hại chết Kiều tướng quân. Tô đại nhân, tại hạ thực sự không hiểu ngài đang nói gì. Ngươi còn giả vờ sao? Lão tặc ấy đã phản bội bỏ trốn, lại còn mang theo thượng cổ thần kiếm. Đại càng các ngươi mất đồ, lại đổ lỗi cho Bắc Nhung chúng ta. Lời này nghe ra thật khó phân biệt. Rốt cuộc ai mới là kẻ ngang ngược vô lý? Tô Văn, Vạn kỵ binh Bắc Nhung đã ẩn mình ngoài thành môn. Đêm nay canh ba, Đại càng hoàng cung ắt bị san bằng. Ngươi thà làm phò mã vong quốc, chi bằng quy thuận Bắc Nhung, làm công thần lập công. Lão tặc này quả nhiên độc ác, cùng Bắc Nhung trong ứng ngoài hợp, muốn đẩy Đại càng vào chỗ chết. Chỉ Vạn Thiết Kỵ chưa đến mức nguy nan sinh tử, cùng tên thư sinh đó phí lời làm gì? Nếu hắn không chịu quy hàng, vậy thì cứ giết đi. Hắc sát đệ nhất Bắc Nhung. Sợ rồi chứ gì, hắc sát từng giao đấu ba chiều với kiếm tiên đấy. Võ đạo lại đạt tới cửu phẩm đỉnh phong. Không phải chứ, chỉ chịu được mấy chiêu mà cũng đem ra hù dọa người sao? Ngươi hiểu gì chứ? Kiếm tiên là tồn tại ngoài cửu phẩm. Võ đạo đã đạt tới đỉnh cao nhất, lục địa thần tiên. Đó là bậc có thể một tay đồ sát cả thành. Chẳng lẽ ta trên giang hồ đã được ca tụng đến thế ư? Võ công của Tô Văn dù chẳng sánh bằng tứ đại tuyệt thế cao thủ, nhưng tuyệt đối không thể khinh suất. Nếu có hắn ra tay trước, phần thắng chỉ còn 5 thành. 5 thành ư? Ngươi nghĩ gì vậy? Nếu ta ra tay trước, Vạn Thiết Kỵ của các ngươi còn phải thiếu ta 5.000 giáp. May mà bản cung đã liệu trước, sớm đoán Bắc Nhung chẳng có ý tốt lành gì. Ngươi, thư sinh này, quả là xảo quyệt. Bổn vương hảo ý khuyên hàng, ngươi lại dám dẫn binh mai phục. Ai da, binh này đâu phải do ta dẫn. Đưa phò mã rời đi. Nàng chắc chứ, trong nhà này, võ đạo cao nhất chính là ta. Mau đi đi. Đối diện chính là hắc sát đệ nhất Bắc Nhung. Hiện tại ta mới cửu phẩm, chắc có thể cầm chân y một lúc. Ai da, không hiểu chuyện các ngươi cũng buông ta ra. Võ đạo cảnh giới càng cao, chênh lệch nửa phẩm, ghế là vực thẳm muôn trùng. Chớ bận tâm công chúa Đại Càng nữa, mau đuổi theo tên thư sinh kia. Bổn vương muốn xé xác hắn vạn đoạn để hả cơn hận trong lòng. Các ngươi làm loạn gì vậy? Nếu ta không trở về, công chúa sẽ gặp nguy hiểm. Tên thư sinh thối tha, hôm nay ngươi khó thoát. Ta có hắc sát đệ nhất Bắc Nhung trấn giữ, ngoài thành còn Vạn Thiết Kỵ chờ lệnh. Hôm nay ngươi chỉ có một kết cục, đó là chết. Nếu ngươi đã vội vã tìm chết như vậy, vậy ta sẽ toại nguyện cho ngươi. Tô Văn, chân của ta. Một chiêu giết 2 cửu phẩm. Chẳng lẽ Tô Văn này đã đạt tới cảnh giới bán bộ thần tiên? Tô Văn, thì ra ngươi vẫn luôn giả vờ là thư sinh yếu ớt. Thực chất võ đạo đã đạt tới bán bộ thần tiên. Thật là hèn hạ vô sĩ. Bán bộ thần tiên ư? Xem ra vừa rồi ta ra tay vẫn còn quá nhẹ. Vậy chiêu này ta sẽ dùng hết toàn lực. Ngươi đừng tới đây. Đại vương, thần sẽ dùng độn thuật đưa người đi. Người phải nắm chặt lấy thần. 2 người có lẽ sẽ chậm hơn một chút. 2 người sẽ chậm trễ. Vậy ngươi hãy ở lại đoạn hậu. Ta sẽ về Doanh Thiết Kỵ trước. Đại vương, muốn chạy trốn ư? Không dễ vậy đâu. Lập tức công thành cho bản vương. Sang bằng Đại Càng cung. Cái gì? Xong rồi. Chuyện gì đã xảy ra? Tiếng hiệu lệnh tấn công sao đột nhiên ngưng bặt? Ta chỉ hỏi ngươi một lần thôi. Thừa tướng ở đâu? Ta chỉ biết hắn là gian tế, nhưng không rõ tung tích của hắn. Hôm nay Bắc Nhung ta đã bại trận. Muốn giết muốn xẻo, cứ tùy ý. Xem ra là thật sự không biết. Chẳng lẽ lão tặc thừa tướng kia
không phải đã đầu hàng Bắc Nhung. Ngươi không giết ta, ta đâu phải là kẻ đồ tể khát máu, sao có thể tùy tiện giết người. Đa tạ Tô tiên sinh không giết. Tiểu nữ nguyện vĩnh viễn phò tá Tô tiên sinh, tùy ý sai khiến, ta không cần thuộc hạ. Ngươi hãy đi đi. Ân không giết, Như Yên khó lòng không báo. Như Yên cô nương quá lời rồi, ta chỉ là không giết ngươi, chẳng thể nói là ân tình. Chẳng lẽ Tô tiên sinh lại chê bai thân phận của Như Yên? Ta là kẻ nông cạn đến vậy sao? Như Yên đã bị Cừu Đột vương tử ruồng bỏ, bên Bắc Nhung kia chắc chắn không dung nạp ta nữa. Nếu tiên sinh không chịu thu nhận, Như Yên cô thân một mình ở Đại Càn, chỉ còn đường chết mà thôi. Chỉ cần tiên sinh chịu dung nạp Như Yên, Như Yên nguyện vì tiên sinh làm mọi việc. Thật sự việc gì cũng được sao? Trên người cô nương quả có một vật, tại hạ đã mong muốn từ lâu. Tiên sinh muốn vật đó ư? Như Yên dù ở Bắc Nhung đã làm dương phi mấy năm, nhưng vật ấy vẫn giữ gìn, chưa từng bị kẻ khác chạm đến. Thật vậy sao? Vậy giờ ngươi hãy ban cho ta ngay bây giờ ư? Đúng vậy, nhưng công chúa vẫn còn ở bên trong. Vậy chúng ta cùng nhau cũng chẳng hay. Ba người sẽ ra sao? Ba người cùng nhau. Như Yên chưa từng thử hai người, huống chi là ba người. Như Yên e rằng. Sao vậy? Có được không? Tiên sinh đã cất lời. Như Yên nào dám không tuân. Vậy thì đến đây. Tuân lệnh, tiên sinh. Tiên sinh, xin mời. Không phải, viên đạn có thể phun khói của ngươi giấu ở đâu? Hả? Tiên sinh nói đến viên khói mù ư? Đúng vậy. Trước đây ngươi dùng thứ đó trước mặt ta mấy lần, đều dễ dàng thoát thân. Thứ đó rất hữu dụng. Ta vẫn luôn muốn cầu một viên phòng thân. Vậy tiên sinh nói gì? Ba người cùng nhau. Ta chỉ tò mò, ba người này liệu có thể cùng nhau thoát đi không? Chẳng phải vừa rồi ngươi nói hai người các ngươi có thể thoát đi sao? Ta muốn thử xem ba người liệu có thể không. Tiên sinh quả là không hiểu phong tình. Vậy tại hạ đành miễn cưỡng nhận vậy. Đừng hòng làm tổn thương phu quân ta. Ái chà, nương tử kiếm hạ lưu nhân. Như Yên đã là thuộc hạ của ta, sau này có thể vì Đại Càn ta mà cống hiến. Sau này ngươi dám thu nhận nàng ta? Đúng vậy. Chẳng lẽ ta không thể thu nhận một thuộc hạ sao? Ngươi, nàng ta là nữ nhân. Nương tử, chẳng lẽ đang ghen ư? Ta mới không có. Bẩm điện hạ, hạ lạc của lão tặc thừa tướng đã tra ra được. Mau nói, theo mật thám báo về, lão tặc đã mang thần kiếm đầu quân cho nữ dương Ba Tư. Ngày mai tại phủ đệ Ba Tư sẽ diễn ra hội anh hùng giang hồ. Nữ dương A Na Nhĩ, đây chính là thượng cổ thần kiếm của Đại Càn, Nhân Hoàng kiếm, quả là bảo kiếm. Đa tạ nữ dương quá khen. Sau khi nữ dương có được thanh kiếm này, liền có thể hiệu lệnh giang hồ. Ngay cả minh chủ đương triều cũng phải tuân lệnh người. Sao chẳng rút ra được? Thanh kiếm này uy lực vô cùng, kẻ không hề có võ công dùng kiếm này cũng có thể chẻ núi đoạn non. Bởi vậy tổ tiên đã phong ấn kiếm này, thiết lập phong ấn. Chỉ có người đạt tới cảnh giới lục địa thần tiên mới có thể rút kiếm giải phong ấn. Lục địa thần tiên chẳng phải chỉ có kiếm tiên mới có bản lĩnh này sao? Nhưng ta nghe nói kiếm tiên đã vân du từ lâu trên thế gian này. Chẳng lẽ từ nay về sau chẳng còn ai rút nổi thanh kiếm này? Chưa chắc là vậy. Minh chủ đã đạt tới cảnh giới bán tiên, chỉ cần thêm thời gian ắt sẽ rút được kiếm. Hôm nay minh chủ đã dẫn theo chưởng môn Tam Đại môn phái đến tận cửa tuân lệnh. Đại Càn cung này đã nằm gọn trong tay nữ dương rồi. Tốt, đợi khi Ba Tư ta đoạt được Giang Sơn Đại Càn này, ngươi vẫn sẽ là thừa tướng. Lão thần đa tạ nữ dương A Na Nhĩ ân tứ. Hừ, lão tặc ngươi còn vọng tưởng làm thừa tướng. Ngươi, tên cẩu tặc này câu kết Bắc Nhung, hại chết mẫu thân ta. Hôm nay ta nhất định phải trị tội ngươi. Lão phu không rõ các ngươi đang nói gì. Các ngươi Đại Càn quả thật càng ngày càng vô phép tắc, dám tự tiện xông vào sứ quán Ba Tư của ta. Còn có dương pháp hay không? Đây là việc của Đại Càn chúng ta, không liên quan đến Ba Tư. Giao người ra đây, ta sẽ lập tức rời đi. Lão phu này đã chẳng còn là người Đại Càn, mà đã nhập tịch Ba Tư, không chịu sự quản thúc của dương pháp Đại Càn. Tên cẩu tặc nhà ngươi không chỉ bán nước, mà ngay cả tổ tông cũng chẳng nhận, còn không mau giao người. Vậy thì đừng trách chúng ta phải đoạt lấy. Thần kiếm đang ở chỗ ta, ba đại môn phái sắp tề tựu nơi đây. Ngươi thật sự muốn động thủ tại đây mà đối địch với cả giang hồ ư? Ba đại môn phái
cũng có chút bản lĩnh, nhưng chẳng đáng kể. Kẻ nào dám buông lời cuồng ngôn, lại dám coi thường cả ba đại môn phái. Vừa rồi là ai nói ba đại môn phái có chút bản lĩnh, nhưng chẳng đáng kể? Ba đại môn phái quả nhiên đã đến, lần này e rằng khó thoát. Là tại hạ đã nói, ngươi chỉ là một thư sinh, trói gà không chặt, dám buông lời cuồng ngôn. Chẳng lẽ là muốn lĩnh giáo công pháp của bổn môn? Tô Văn, nơi đây tùy tiện một người đều là cửu phẩm, nếu thật sự giao chiến, ta e là khó bảo toàn cho ngươi. Tô tiên sinh, độn thuật của ta chỉ có thể đưa hai người thoát thân, vẫn nên cẩn trọng lời nói thì hơn. Tại hạ tuyệt nhiên không có ý lĩnh giáo, chỉ là dẫu sao cũng là môn phái hữu danh vô thực, chẳng đáng để tại hạ ra tay. Ngươi nhìn ta làm gì? Ngươi cho rằng môn phái của chúng ta hữu danh vô thực sao? Vị trưởng môn đây, xin chớ hiểu lầm. Tại hạ không nhắm vào riêng ngài, mà là tất cả những vị đang ngồi đây đều chẳng đáng để tại hạ ra tay. Tên thư sinh này quá ngông cuồng, còn phí lời với hắn làm gì? Hãy cho hắn thấy sự lợi hại của tam đại môn phái. Ngươi quả là kẻ hay gây chuyện cho bổn cung. Ba vị trưởng môn đều là cao thủ cửu phẩm đỉnh phong. Tô Văn hôm nay hắn có thể dựa vào may mắn mà đối phó được sao? Chết rồi, không chống đỡ nổi nữa. Ta vậy mà có thể cùng ba vị trưởng môn chống chọi được. Xem ra ta cũng đã bước vào hàng ngũ cửu phẩm rồi. Ba vị trưởng môn cũng chỉ đến thế mà thôi. Xem ra cái gọi là đại môn phái đa phần đều là hư danh. Sao lại ra nông nổi này? Ba vị trưởng môn lại thảm bại ư? Chúng ta chỉ là vì thấy các ngươi còn trẻ nên đã nương tay, mới để các ngươi thắng hiểm một chiêu. Nếu đã vậy, hãy tỉ thí lại lần nữa. Lần này xin đừng nương tay nhé. Chứ vị trưởng môn không cần lưu tình. Bọn chúng đều là chó săn của triều đình. Giết chết chính là trừ họa cho thiên hạ. Ngươi, điều đó không được. Nếu chúng ta thắng, họ sẽ nói rằng ba vị trưởng môn chúng ta ức hiếp một hậu bối. Đúng vậy, có bản lĩnh thì đợi minh chủ đến. Đợi minh chủ đến phát động anh hùng lệnh. Khi ấy anh hùng giang hồ tề tựu, quét sạch kinh thành, không còn một mảnh giáp. Minh chủ của các ngươi muốn phát động anh hùng lệnh cũng phải xem sắc mặt của ta. Nực cười. Minh chủ là bán bộ thần tiên, há cần xem sắc mặt ngươi. Hiện nay ngươi có thể khiến minh chủ phải nể mặt chỉ có vị kia, kiếm tiên lục địa thần tiên. Chính xác, tại hạ chính là kiếm tiên. Minh chủ của các ngươi nếu thấy ngọc bội của ta, ắt sẽ ngoan ngoãn quỳ xuống. Tô Văn, ngươi nói lời này có ích gì? Họ đều võ giả từ cửu phẩm trở lên, chẳng thể hù dọa được họ đâu. Phải đó, Tô tiên sinh, hiện giờ địch đông ta ít, Như Yên kiến nghị nên quay về, tính kế lâu dài. Ngươi nghĩ đây là nơi nào? Muốn đến là đến sao? Được. Vậy ta sẽ ngồi đây đợi hắn. Tô Văn, ngồi đi. Minh chủ giá lâm. Bái kiến minh chủ. Đây chính là bán bộ thần tiên sao? Dù cách xa mấy trượng vẫn cảm nhận được khí tức kinh hoàng đến vậy. Lần này minh chủ chịu xuất sơn thảo phạt triều đình, thật là phúc phận của dân Đại Càn. Nay triều đình hủ bại vô cùng, tham công bắt phạt, hoàn toàn chẳng màng sinh linh bách tính. Lão phu khẩn cầu minh chủ phát động anh hùng lệnh, lập tức hiệu triệu hào kiệt thiên hạ, đồng lòng lật đổ triều đình. Kính xin minh chủ phát động anh hùng lệnh, lật đổ triều đình. Tên cẩu tặc nhà ngươi đừng hòng vu oan giá họa. Bấy nhiêu năm qua, chính ngươi đã lũng đoạn triều đình. Tham nhũng thối nát đều do ngươi mà ra. Nếu thật sự muốn thảo phạt, người đầu tiên cần thảo phạt chính là tên cẩu tặc nhà ngươi. Minh chủ xét rõ, lão phu chỉ là không thể chịu nổi những việc làm của triều đình, đành phải nhẫn nhục chịu đựng, đem thần kiếm ra khỏi cung. Tất cả những gì lão phu làm đều là vì bách tính thiên hạ. Ngươi rõ ràng đang đổi trắng thay đen. Xin minh chủ thay trời hành đạo, trừng trị bọn loạn thần tặc tử này, đặc biệt là tên thư sinh kia, mồm mép xảo trá, gây họa thiên hạ. Chư vị cứ yên tâm, bổn tọa sẽ cho thiên hạ một lời giải đáp. Bổn tọa làm việc từ trước đến nay đều công bằng, cho ba người các ngươi cơ hội ra chiêu trước. Bổn tọa sẽ hoàn lại một chiêu. Nếu các ngươi còn sống, bổn tọa tha cho các ngươi một mạng. Một chiêu của bán bộ thần tiên làm sao có thể còn sống? Xem ra minh chủ không cho một chút sinh cơ nào.
Ngươi chắc chắn muốn ta ra chiêu trước sao? Ngọc bội, giảng bối Dương Tiên Chi, ra mắt Kiếm Tiên đại nhân. Ra mắt Kiếm Tiên đại nhân. Ra mắt Kiếm Tiên đại nhân. Ta không nhìn lầm chứ? Minh chủ võ lâm bán bộ thần tiên lại quỳ xuống trước Tô Văn. Minh chủ, ngài quỳ hắn làm chi? Hắn chẳng qua chỉ là một thư sinh yếu ớt, làm sao có thể là kiếm tiên? Ngài mau đứng dậy đi. Khi kiếm tiên ủy nhiệm ta chưởng quản giang hồ, vật tùy thân của ngài chính là khối ngọc bội kia. Ta tuyệt không thể nhớ sai. Thư sinh yếu ớt này lại chính là kiếm tiên, quả là không thể trông mặt mà bắt hình dong. Minh chủ minh xét, ngọc bội này ắt hẳn là do tiểu tử này làm giả mạo. Dám hỏi minh chủ, đã từng thấy dung mạo thật của kiếm tiên chưa? Kiếm tiên xưa nay đều dùng nón lá che mặt thị chúng. Bản tọa quả thực chưa từng thấy dung nhan thật của người. Ai da, minh chủ, người đã bị tên thư sinh xảo quyệt này lừa gạt rồi. Hắn đã không ít lần dùng chiêu này hù dọa người khác rồi. Nhưng bản tọa cảm thấy nội lực trong người hắn tuyệt không phải thứ một thư sinh có thể có được. Võ công của hắn đều do Mục Dương truyền thụ. Minh chủ chớ để hắn hù dọa. Đúng vậy, lần trước hai nước giao lưu võ thuật, Mục Dương đã công khai truyền công cho hắn. Chúng ta đều có thể làm chứng. Tô Văn, nếu ngươi có điều nghi hoặc, đại khả tỉ thí một phen. Minh chủ, hãy cùng hắn tỉ thí. Chỉ cần minh chủ ra tay, tên thư sinh này lập tức sẽ lộ nguyên hình. Vô lễ. Minh chủ, nếu hắn quả là kiếm tiên, vậy ta e rằng khó giữ được mạng. Ta có một kế, có thể nghiệm chứng hắn có phải kiếm tiên hay không. Thần kiếm này chỉ có kẻ võ đạo đạt đến cảnh giới lục địa thần tiên mới có thể rút ra. Nếu hắn thật sự là kiếm tiên, chắc chắn hắn có thể rút được thanh kiếm này. Tô Văn, ngươi có dám rút kiếm không? Chết rồi, một khi rút kiếm, Tô Văn sẽ bị lộ tẩy. Phải rồi, chỉ cần hắn dám rút kiếm, liền có thể biết hắn có phải là kiếm tiên thật hay không. Sao? Lại không dám? Ta hà cớ phải rút kiếm tự chứng. Chuyện này đối với ta nào có chút lợi lộc gì. Vậy được, chúng ta đánh cược một phen. Nếu ngươi có thể rút được thần kiếm, thì thần kiếm đó sẽ thuộc về ngươi. Nếu ngươi không rút được, ta muốn ngươi, Tô Văn, ở Ba Tư làm chó cho ta. Ngươi không cần làm chó cho ta. Ta đối với việc nuôi chó không có hứng thú. Nữ tỳ Ba Tư thì quả thật chưa từng thử qua. Tô gan, Tô Văn to gan. Ngươi lại dám khiến nữ dương Ba Tư làm tỳ nữ cho ngươi ư? Là các ngươi muốn đánh cược. Nếu đã không cược nữa, thì thôi vậy. Tên thư sinh này quá giỏi hù dọa người. Nếu không thể chứng minh hắn là kiếm tiên giả, những người có mặt ở đây đều không dám động thủ với hắn. Được thôi, dù sao ngươi cũng không rút được thanh kiếm này. Kết quả chỉ có thể là ngươi thua. Được thôi. Xong rồi, lộ tẩy rồi. Hắn không rút được kiếm. Lão Phu đã nói rồi, tên thư sinh này chỉ dọa dẫm mọi người thôi mà. Hắn nào phải kiếm tiên. Tô Văn, ngươi đã thua rồi. Đồ Tô Văn to gan, dám mạo danh kiếm tiên mà giỡn mặt bổn tọa. Hôm nay, bổn tọa hiệu lệnh thiên hạ hào kiệt, trước hết chém chết tên súc sinh ngươi, sau đó sẽ thảo phạt triều đình. Tô Văn, cẩn thận. Thần kiếm gì mà lại tự động xuất vỏ? Bảo vệ tên thư sinh kia. Đây là điềm báo thần kiếm nhận chủ. Bái kiến kiếm tiên đại nhân. Xin kiếm tiên đại nhân sai khiến. Cái gì? Tô Văn thật sự là kiếm tiên sao? Giờ đây đại địch đang ở trước mắt. Võ lâm cùng triều đình càng nên đồng lòng, hợp sức một lòng, thiên hạ mới thái bình. Kính cẩn tuân theo lời dạy của kiếm tiên đại nhân. Hãy làm tròn bổn phận đi. Thanh kiếm này ta đã rút ra rồi. Giờ ngươi nên gọi ta là gì đây? Chủ nhân. Ngoan. Kiếm tiên đại nhân, xin tha mạng. Phải, tiểu nhân có mắt không tròng. Xin đại nhân tha cho tiểu nhân một mạng chó. Kẻ gian bán nước, thông đồng với Bắc Nhung, đã hại chết Kiều tướng quân, lại còn muốn sống ư? Gian tế, ta thừa nhận. Nhưng kẻ hại chết Kiều tướng quân thật sự không phải ta. Lão tặc nhà ngươi chết đến nơi rồi còn không chịu nhận. Thật sự không phải ta mà. Kẻ bày mưu hại chết Kiều tướng quân thật ra là...
Đáng ghét, lại để lão tặc này thoát tội. Thanh kiếm này hình như đã từng thấy ở đâu rồi. Tô tiên sinh, gian tế đã trừ rồi. Vì sao ngài vẫn còn ưu sầu? Chỉ là có vài việc ta chưa từng nghĩ tới. Tô Văn, giờ đây, chúng ta cũng đã báo thù cho mẫu hậu rồi. Giữa ngươi và ta, chẳng phải nên thực hiện lời hứa trước đây sao? Lời hứa? Đương nhiên là lời hứa động phòng hoa chúc rồi. Chủ nhân động phòng, tỳ nữ sao có thể không luôn kề bên? Đi thôi. Hình Giao, nàng thực ra không cần miễn cưỡng bản thân. Việc động phòng hay không, tại hạ không để tâm. Lần này chẳng phải miễn cưỡng. Thiếp cam tâm tình nguyện. Một là tạ ơn chàng đã giúp thiếp diệt trừ gian thần, rửa hận cho mẫu hậu. Hai là thiếp thật chẳng ngờ chàng lại chính là kiếm tiên trong truyền thuyết. Kỳ thực, kiếm tiên chỉ là một mặt nhỏ bé của ta. Ta còn nhiều mặt ưu tú hơn nữa. Nàng chưa từng thấy. Vậy, chàng còn mặt nào thiếp chưa từng thấy? Phía dưới. Chàng hãy vào phòng đợi ta trước. Ta muốn báo tin hỷ này cho phụ hoàng. Đi đi. Tô tiên sinh, hai mũi tên này có gì đáng xem? Mũi tên ám sát lão tặc này và mũi tên phóng hỏa nội các đều xuất phát từ một người. Nếu quả thật là cùng một người, thì thích khách trong nội các không thể nào do lão tặc sắp đặt. Hỏng rồi. Kẻ chủ mưu hại chết Kiều tướng quân là người khác. Phụ hoàng, hôm nay nữ nhi đến đây là có một tin đại hỷ muốn bẩm báo cùng người. Thù của mẫu hậu cuối cùng cũng đã báo. Lão tặc thừa tướng thông đồng phản quốc kia cũng đã bị xử trí. Lần này có thể trừ khử lão tặc ấy. Tất cả nhờ Tô Văn giúp đỡ. Chàng không chỉ mưu trí hơn người, mà còn có thể hiệu lệnh quần hùng, là một người đáng để phó thác. Nữ nhi định sau này sẽ truyền Giang Sơn hoàng vị cho chàng, để chàng cai quản Giang Sơn Đại Càn. Phụ hoàng, bệnh bại liệt của người đã khỏi rồi. Phụ hoàng nàng căn bản chưa từng bị bại liệt bấy lâu nay, vẫn giả vờ. Phụ hoàng, chuyện này là sao? Trẫm đã giả bệnh mười mấy năm chưa từng bị phát giác. Ngươi làm sao biết được? Một người liệt giường làm sao có thể đặt sẵn một đôi giày bên giường? Trẫm đã bày ra một ván cờ hoàn hảo đến vậy, lại bại bởi một đôi giày. Được, trẫm không giả vờ nữa. Rốt cuộc chuyện này là sao? Phụ hoàng của nàng chính là kẻ chủ mưu hãm hại Kiều tướng quân. Phụ hoàng, sao có thể là kẻ chủ mưu? Nàng còn nhớ thích khách phóng hỏa nội các không? Nhớ. Khi ấy, Trương thống lĩnh đã phong tỏa tất cả lối ra, nhưng không tìm thấy một thích khách nào, cứ như biến mất vậy. Thích khách này không hề biến mất, mà là ẩn mình trong tẩm cung của phụ hoàng nàng, và một trong số thích khách đó chính là phụ hoàng của nàng. Không tệ. Gì cơ? Quả nhiên, những gì chúng ta đoán trước đây không sai. 2 lần phóng hỏa, quả thực là cùng một bọn người. Nhưng chúng ta đã đoán sai. Kẻ chủ mưu đứng sau vụ phóng hỏa này, kẻ muốn hủy diệt Văn Thư, cũng không phải là lão tặc thừa tướng, mà là hắn. Mà mũi tên ám sát thừa tướng cũng chính là do phụ hoàng nàng bắn. Mục đích của hắn là giết người diệt khẩu. Phụ hoàng, rốt cuộc là vì lẽ gì? Mẫu hậu đối ngươi một tấm chân tình, vì sao người lại đối đãi người như vậy? Nếu muốn trách, hãy trách mẫu hậu ngươi công cao chấn chủ. Những năm qua, người nắm giữ binh quyền, uy vọng thậm chí lấn át cả trẫm. Nếu trẫm không bày mưu trừ khử người, Đại Càn này ắt sẽ mang họ Kiều mất. Vốn dĩ, trong thời gian trẫm bế quan, trẫm đã trông cậy thừa tướng kiềm chế ngươi.
Nhưng không ngờ lão già kia lại vô dụng đến thế. Ngay cả một thư sinh cũng không giải quyết nổi, khiến trẫm phải xuất quan sớm, để đích thân dọn dẹp tàn cục. Những việc thừa tướng đã làm đều do người ngầm cho phép. Người có từng xem ta là nữ nhi của người chăng? Trước quyền thế, tình thân nào đáng giá một xu? Nếu các ngươi đã biết được bí mật của trẫm, vậy thì hãy chết đi. Tô Văn, trẫm bế quan 10 năm, hấp thụ công lực của hơn trăm võ giả cửu phẩm. Một chữ này, dù ngươi là lục địa thần tiên, cũng phải chết. Tô Văn, ai bảo rằng giờ đây ta chỉ là lục địa thần tiên? Sao có thể như vậy? Sao ngươi lại vô sự? Phụ hoàng, xin người hãy dừng tay. Nếu cứ mãi chấp mê bất ngộ, sẽ gặp phải thiên khiển. Tô Văn, chàng không sao chứ? Thiên khiển ư? Thần kiếm trong tay trẫm. Trẫm chính là thiên. Hãy chết đi. Thật sự có thiên khiển sao? Xem ra trời xanh chẳng dung thứ. Bất kỳ kẻ nào gieo rắc tội ác, linh hồn của Kiều tướng quân cuối cùng cũng được an nghỉ. Tô Văn, chàng không sao chứ? Ôi chao! Yên tâm đi, vẫn động phòng được. Đã đến lúc nào rồi mà chàng vẫn còn đùa cợt? Ta không được. Chủ nhân không được. Chúng ta sẽ giúp ngài. Nếu chàng dám để các nàng giúp, chàng ắt sẽ gặp họa lớn.